Cô thích câu dẫn nam nhân như thế thì đến câu lạc bộ đêm ấy chứ đừng làm trong làng giải trí nữa. Đạo diễn sau này mời diễn viên thì hãy mời những diễn viên bình thường một chút, chứ đừng mời những người không ra gì cả, để rồi lại làm thấp chất lượng của bộ phim. Anh nói xong liền xoay người rời đi. Tại đoàn làm phim, Triệu Manh nói với Kiều An Hảo, Kiều, hôm nay cậu không đi hát karaoke với đoàn làm phim à? Kiều An Hảo lắc đầu, không đi. Triệu Manh tiếp tục nói, giám đốc sản xuất Tôn rồi. Anh ta chuẩn bị đầu tư một bộ phim mới vào cuối năm nay, nên anh ta hỏi xem cậu có muốn tham gia vào bộ phim đó không. Kiều An Hảo đang định đáp, mình thì để ý đến Lâm Thi Ý, đó là Lâm Thi Ý mà. Sao thế nhỉ? Triệu Manh liền nhớ ra bảo cô, phải rồi, chiều nay lúc cậu thay trang phục và đổi giày thì mình thấy trợ lý của cô ta cũng đi từ phòng thay đồ ra. Kiều An Hảo đáp, mình cũng nghi ngờ là cô ta. Triệu Manh khoanh tay nói, cô ta không biết nhẫn nhịn là gì, mới ngày đầu tiên mà đã làm như thế rồi. Kiều An Hảo đáp, yên tâm mình sẽ không ngồi chờ chết đâu. Cô thầm nghĩ, mặc dù mình tham gia vào làng giải trí không vì điều gì khác ngoài Lục Cẩn Niên, nhưng như thế không có nghĩa là mình có thể để mặc cho người khác ức hiếp. Cô nghe thấy các diễn viên khác bàn tán, Lục Cẩn Niên quá thiếu tôn trọng người khác, anh ta nghĩ anh ta là ảnh đế thì giỏi lắm à, người trong phòng có nhiều như vậy mà anh ta lại nói Lâm Thi Ý như thế, đúng là không coi người khác ra gì. Các cô không cảm thấy hôm nay anh ta rất lạ à, trước kia anh ta có đi hát với mọi người bao giờ đâu. Với lại nếu có người nói chuyện với anh ta thì cùng lắm là anh ta sẽ không để ý tới, thế mà hôm nay lại nói cay nghiệt như thế, không biết vì nguyên nhân gì mà trông anh ta có vẻ rất khó chịu. Kiều An Hảo đi đến chỗ Lâm Thi Ý chất vấn, cô đã cắt đế giày của tôi phải không? Lâm Thi Ý quay người lại nhìn An Hảo. Đúng thế. An Hảo nhíu mày nhìn cô ta, tôi không ngờ rằng cô lại thừa nhận trực tiếp như vậy. Lâm Thi Ý khoang tay trước ngực cao ngạo nói, kỹ năng của cô tuyệt lắm. Thế nào, cô định trả thù tôi phải không? An Hảo cúi mặt xuống trầm giọng nói, cô lo nghĩ quá rồi, tôi sẽ không trả thù cô, bởi vì tôi không phải một người đã có danh tiếng như cô, sẽ không có nhiều người chú ý tới tôi. Không thể bỗng nhiên nổi tiếng đến mức làm cho tất cả mọi người đều tin tưởng, nếu không phải do cô cưa gót giày của tôi thì tôi đã không thể phát huy vai diễn của mình tốt như thế. Cho nên tôi muốn cảm ơn cô đã cho tôi cơ hội để mọi người nhìn tôi với một con mắt khác. Cô ngẩng mặt lên nhìn thẳng vào mắt Lâm Thi Ý. Lâm Thi Ý thấy cô như vậy tức tối sầm mặt lại nghiến răng nói, cô không cần phải khách khí như vậy. Lúc đi ngang qua cô, Lâm Thi Ý giận dữ mắng, cô chỉ là một kẻ dựa vào việc lên giường để được nhận vào đoàn làm phim này. Nói xong cô ta liền tức tối rời đi. Kiều An Hảo nhíu mày lại, ánh mắt lạc lõng buồn rầu. Ở bên khác, trong phòng làm việc, thư ký cầm một cốc trà gừng đi đến đưa cho Lục Cẩn Niên. Lục tiên sinh, hôm nay ngài nhảy xuống nước nên hãy uống chút trà gừng cho nóng người, đồng thời để đề phòng cảm lạnh. Lục Cẩn Niên nhận lấy cốc trà, cầm lên rồi chợt nhớ ra gì đó liền khẽ hỏi thư ký, còn nữa không? Còn thì đưa một cốc đến phòng. Anh ngừng một chút rồi nói tiếp, 5231, hãy nói là đoàn làm phim đưa. Thư ký hiểu ý liền gật đầu, đưa cho Kiều tiểu thư phải không? Để tôi đi lấy thêm. Rồi chợt hắn ta nhớ ra, ủa, nhưng mà chưa chắc bây giờ cô ấy đã ở trong phòng. Tôi nghe nói giám đốc sản xuất Tôn muốn bàn về vai diễn sắp tới của cô ấy. Lục Cẩn Niên sửng sốt nhìn anh ta, bàn tay cầm cốc trà của anh chợt run lên. Cảm giác khó chịu trong lòng cứ dâng lên. Lục Cẩn Niên cau mày cầm lấy điện thoại, sắc mặt tối sầm bắt đầu bấm gọi. Ở bên này, Kiều An Hảo ngồi đối diện nhà sản xuất Tôn nhàn nhạt nói, cảm ơn ý tốt của anh, nhưng tiếc là tạm thời tôi vẫn chưa có ý định đóng bộ phim tiếp theo. Đột nhiên điện thoại của cô kêu lên. Kiều An Hảo mở máy ra thì nhìn thấy tin nhắn của Lục Cẩn Niên nhắn đến, mang kịch bản của cô lên gặp tôi. Kiều An Hảo nhìn chằm chằm tin nhắn khó hiểu, tại sao đột nhiên lại gọi mình. Cô vừa đi vừa nhìn điện thoại, anh ấy chưa bao giờ chủ động gặp mình, kể từ khi kết hôn đến bây giờ, đây là lần đầu tiên. Nhìn cửa phòng đang đóng trước mặt, Kiều An Hảo đau lòng nghĩ thầm, chẳng lẽ lại như lần trước, đối xử với mình. Cô giơ ngón tay lên ấn chuông cửa, ngón tay cô không tự chủ được mà run lên. Cô nhíu chặt mày, rũ mắt xuống. Kiều An Hảo ngoan ngoãn cầm kịch bản đi đến tìm Lục Cẩn Niên. Lục tiên sinh, có chuyện gì mà ngài lại bảo tôi mang kịch bản tới? Lục Cẩn Niên nhìn cô lạnh lùng nói, tôi không tìm được kịch bản của mình nên muốn photo lại kịch bản của cô. Kiều An Hảo nghe vậy thì đặt cuốn kịch bản xuống mặt bàn, thế thì tôi sẽ để kịch bản ở đây, tôi xin phép về trước. Lúc cô định rời đi thì một giọng nói lạnh lùng từ đằng sau vang lên, cô ngồi xuống chờ một chút. Kiều An Hảo ngồi xuống cả người cứng ngắc. Lục Cẩn Niên ngồi xuống bên cạnh bình tĩnh lật từng trang kịch bản đọc. Lục Cẩn Niên đưa cốc nước trà cho Kiều An Hảo. Kiều An Hảo nhận lấy nhỏ giọng nói, cảm ơn, rồi cô bắt đầu uống ừng ực luôn. Lúc nhận ra thì cốc trà trong tay đã hết sạch rồi. Lục Cẩn Niên liếc nhìn cô hỏi, cô có muốn uống nữa không? Kiều An Hảo vội nói, không, không cần. Cả người cô như hóa đá ngồi im tại chỗ. Lục Cẩn Niên liếc nhìn Kiều An Hảo, thấy cô sợ mình như vậy thì hắn mặt tối sầm lại. Đứng dậy rời đi, tôi đi xem đã photo xong chưa? Thấy anh đã đi, Kiều An Hảo liền thở phào một hơi. Cả người cô lại bắt đầu khẩn trương thấp thỏm. Lục Cẩn Niên đứng bên ngoài quan sát nhất cử nhất động của cô trong phòng, không ngờ cô ấy lại kháng cự mình như vậy. Chẳng lẽ ngay cả ngồi cùng một chỗ cũng không được hay sao? Ánh mắt anh rũ xuống không che giấu được nỗi đau trong mắt.
em không muốn ở cùng với anh như thế phải không? Lục Cẩn Niên nhớ lại những lời mà Hàn Như Sơ đã nói, người mà Kiều Kiều thích chính là Hứa Gia Mộc, hơn nữa hai đứa đã có hôn ước. Một đứa con tư sinh như mày thì đừng có hòng lấy được Kiều Kiều. Một lúc sau, tâm trạng đã ổn định, Lục Cẩn Niên liền bước vào phòng, anh đi đến bên cạnh Kiều An Hảo. Nhìn thấy cô nằm xuống ghế ngủ say, thì anh liền lấy chiếc chăn mỏng đắp lên người cho cô. Lục Cẩn Niên khẽ vuốt ve gương mặt cô, ánh mắt đầy thâm tình. Anh lại nhớ đến những lời Hàn Như Sơ đã nói, một đứa con tư sinh không tiền bạc không quyền lực như mày, thì dựa vào cái gì mà đòi yêu Kiều Kiều? Báo đáp của mày dành cho Gia Mộc chính là cướp mất người yêu của nó phải không? Lục Cẩn Niên rụt ngón tay lại, thấy cô sắp tỉnh anh liền quay người rời đi. Không biết qua bao lâu, Kiều An Hảo liền mở mắt ra, cô dụi dụi mắt ngồi dậy, nhìn chiếc chăn mỏng trên người mình. Kiều An Hảo liền ngạc nhiên, đây là, chẳng lẽ là Lục Cẩn Niên đã đắp cho mình? Kiều An Hảo cầm chiếc chăn mỏng đi vào trong phòng khẽ gọi, Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên lúc này đang nằm gục xuống mặt bàn ngủ say. Kiều An Hảo nhẹ nhàng đắp chăn mỏng lên người cho anh. Lục Cẩn Niên bỗng giật mình tỉnh dậy, anh liếc mắt sang, ánh mắt lạnh lùng nhìn Kiều An Hảo. Kiều An Hảo sửng sốt vội rụt tay lại nhìn anh vội giải thích, tôi có gõ cửa nhưng không thấy anh nói gì, nên tôi tự mình đi vào. Lục Cẩn Niên không nói gì, anh khẽ chạm vào chiếc chăn mỏng trên người mình. Kiều An Hảo không thấy anh nói gì, nhìn anh nhỏ giọng nói, trong phòng nồng nặc mùi thuốc lá quá, tôi định mở cửa sổ, nhưng gió lạnh quá nên sợ anh bị cảm. Lục Cẩn Niên rũ mắt xuống khẽ một tiếng, anh đứng dậy đưa trả cô cuốn kịch bản của cô đây. Khi Kiều An Hảo giơ tay nhận lấy cuốn kịch bản, Lục Cẩn Niên khẽ nói, cảm ơn. Kiều An Hảo kinh ngạc nhìn anh, cô rưng rưng nước mắt. Mình và anh ấy đã không nói chuyện bình thản như vậy suốt 6 năm rồi. Cô vội cúi mặt xuống cố gắng kìm nén lại không cho nước mắt tuôn rơi, cũng không để cho anh nhìn thấy. Không cần khách khí. Lục Cẩn Niên nhìn chằm chằm cô nói, còn một việc nữa, sắp tới công ty truyền thông Hoàn Ảnh sẽ đầu tư một bộ phim cổ trang, tôi đã an bài cho cô diễn vai nữ nhân vật chính, cho nên cô hãy sắp xếp thời gian để diễn bộ phim đó. Kiều An Hảo cả người cứng ngắc, cô nhớ lại những lời mà Lâm Thi Ý đã nói, rốt cuộc thì cô đã đồng ý ngủ với người nào để đạt được cơ hội diễn cùng với Lục Cẩn Niên. Cô có thể chỉ bảo tôi một chút được không? Kiều An Hảo cúi gằm mặt xuống, tim đau nhói. 3 lần trước hắn đều coi như đó là một cuộc giao dịch, chẳng lẽ hôm nay hắn giao cho mình diễn nữ nhân vật chính, để ám chỉ rằng hắn muốn lần giao dịch thứ 4, và trong tương lai sẽ có lần thứ 5, lần thứ 6, lần thứ 7, lần thứ, cứ như thế mãi thì đến bao giờ mới kết thúc? Chẳng lẽ trong lòng hắn, mình vĩnh viễn chỉ là loại phụ nữ chỉ biết lên giường để đạt được mục đích? Cô ngẩng mặt lên nhìn Lục Cẩn Niên lạnh nhạt nói, tôi không muốn diễn bộ phim đó. Lục Cẩn Niên nhìn Kiều An Hảo khẽ hỏi, tại sao? Kiều An Hảo quay mặt đi chỗ khác né tránh ánh mắt anh, tôi không muốn giao dịch với anh như thế nữa. Lục Cẩn Niên sửng sốt, mặt cứng đờ. Giao dịch? Cả người anh bắt đầu run lên nhìn chằm chằm cô đồng ý ngủ với tôi chỉ để đạt được những lợi ích đó sao? Người chủ động nói ra việc giao dịch chính là cô, người muốn chấm dứt việc giao dịch cũng là cô, đã thế lại còn vào chính lúc giám đốc sản xuất Tôn yêu cầu cô đóng bộ phim mới của hắn ta. Lục Cẩn Niên nắm chặt hai vai Kiều An Hảo giận dữ hét lên, Kiều An Hảo, trong mắt của cô thì tôi là gì? Tôi hỏi cô một lần nữa, trong mắt của cô thì tôi là gì? Là một công cụ để thỏa mãn dục vọng của cô, hay là một hòn đá kê chân để cô đạt được mục đích của mình? Kiều An Hảo sợ hãi không dám tin nhìn chằm chằm anh. Lục Cẩn Niên nắm chặt cằm cô, bây giờ có người chủ động mời cô đóng phim, là cô liền đá tôi đi phải không? Ánh mắt anh đầy thống khổ nhìn cô, hay là cô lên giường với tôi 3 lần nên chán rồi, vì thế nên giờ cô muốn lên giường với kẻ khác? Lục Cẩn Niên kích động ném Kiều An Hảo lên giường, anh cởi áo mình ra nhìn cô giận dữ nói, Kiều An Hảo, cô đã bao giờ nghe nói tới việc đi làm điếm còn đòi làm đại gia chưa hả? Cô không có quyền quyết định những gì xảy ra giữa chúng ta. Nói xong anh liền hôn xuống môi cô, rồi anh thô lỗ xé rách váy trên người cô ra, vứt toán loạn một bên. Lục Cẩn Niên sắc mặt lạnh lùng gầm lên, Kiều An Hảo, cô đừng tưởng rằng đóng 2 bộ phim đó là nổi tiếng, là có thể muốn làm gì thì làm. Tôi nói cho cô biết, tôi có thể cho cô có chỗ đứng trong làng giải trí này, thì cũng có thể làm cho cô biến mất hoàn toàn trong đó. Dù có muốn hay không thì cô cũng phải diễn nữ nhân vật chính của bộ phim sắp tới. Kiều An Hảo cả người run lên, sắc mặt tái nhợt, cô thở hổn hển nói nhỏ, tôi không muốn dựa vào người khác. Cô nhìn vào mắt anh nghiêm túc nói, tôi chỉ muốn sau này dựa vào chính bản thân mình. Lục Cẩn Niên nhớ lại những lời mà Hàn Như Sơ đã nói, cậu đừng có mộng tưởng hão huyền. Cho dù cha mẹ của Kiều Kiều đã qua đời, thì con bé cũng là con gái của Kiều gia, là danh môn thiên kim, Gia Mộc là người thừa kế của Hứa gia, cho nên hai đứa nó mới là cặp đôi trời định. Lục Cẩn Niên mím chặt môi lại, đúng thế, từ trước tới giờ cô ấy đều đối với mình như thế, có thể không cần tiếp xúc thì sẽ tuyệt đối không tiếp xúc. Cô ấy nghĩ mọi biện pháp để lẩn trốn, để rời xa mình. Thậm chí những lúc mình và cô ấy gặp nhau, thì cô ấy cũng sẽ cố gắng không để ý đến mình. Anh đứng thẳng người dậy nhìn cô, không dựa vào người khác, chỉ dựa vào bản thân mình, bởi vì mình đã không có giá trị để lợi dụng, nên cô ấy liền chấm dứt mọi quan hệ với mình. Kiều An Hảo cuộn tròn trên giường. Lục Cẩn Niên đứng dậy nhìn cô lạnh lùng nói, Kiều An Hảo, tôi cảnh cáo cô, cuộc giao dịch giữa chúng ta chỉ mới bắt đầu mà thôi. Cô không có bất kỳ quyền lợi gì ở đây cả,
Cô cũng không cần lo lắng tôi sẽ hành hạ cô cả đời, đến khi nào tôi cảm thấy chán ngấy cô thì tôi sẽ buông tha cho cô. Kiều An Hảo thất thần trở lại phòng, Triệu Manh thấy cô cuối cùng cũng đã về khẽ gọi, "Kiều Kiều." Triệu Manh nhìn sắc mặt Kiều An Hảo liền đoán ra đã xảy ra chuyện gì, liền tức giận mắng, "Tên khốn khiếp Lục Cẩn Niên đó lại hành hạ cậu phải không?" Kiều An Hảo ngẩng mặt lên nhìn Triệu Manh, ánh mắt cô đờ đẫn vô hồn. "Triệu Manh, cậu biết không, mình đã nhận được vai diễn nữ nhân vật chính trong bộ phim mới nhất của tập đoàn truyền thông Hoàn Ảnh." Cô mỉm cười thật tươi nhưng những giọt nước mắt vẫn cứ trào ra, "Nữ nhân vật chính đấy, mình sắp nổi tiếng rồi." Triệu Manh đau lòng nhìn cô, "Kiều Kiều." Kiều An Hảo ngồi sụp xuống đất bật khóc nức nở. Cô nhớ lại những lời mà cô chú đã nói, "Kiều Kiều, tại sao cháu lại muốn vào làng giải trí, cháu cần gì phải làm những công việc như thế?" Cô chú coi cháu như con ruột của mình, cho nên cô chú không muốn cháu phải chịu chút ủy khuất nào. Kiều An Hảo trái tim đau nhói như bị ai đâm một nhát dao vào. Chính vì hắn nên mình mới gia nhập vào làng giải trí này, tại sao bây giờ hắn chỉ coi mình như một món đồ chơi của hắn, cũng không biết đến bao giờ hắn mới chán ngấy với món đồ chơi này. 13 năm, mình đã yêu hắn suốt 13 năm, cô liền ôm mặt bật khóc, nhưng mình thật sự không biết được rằng mình còn có thể tiếp tục yêu hắn cho đến bao giờ. Hôm sau ở trường quay, đạo diễn hô lớn với mọi người, "Hôm nay là sinh nhật của Tương Tư, cho nên tối nay mọi người cũng đi dự lễ sinh nhật của cô ấy nhé." Mọi người vây quanh Tống Tương Tư nịnh nọt, "Chúc chị sinh nhật vui vẻ." Tống Tương Tư mỉm cười đáp lại, "Cảm ơn mọi người." Người bên cạnh vui vẻ nói, "Tương Tư, chúc chị vĩnh viễn trẻ đẹp như bây giờ." Kiều An Hảo cúi mặt xuống, nhất định là Lục Cẩn Niên sẽ đi, thế thì mình. Cô đi đến trước mặt Tống Tương Tư nói nhỏ, "Tối nay em có việc bận nên không thể tham dự lễ sinh nhật của chị được, em thật sự xin lỗi." Tống Tương Tư mỉm cười vui vẻ nói, "Bây giờ vẫn còn sớm, nên chúng ta có thể đi ngay bây giờ, nếu em có việc bận thì đến lúc ấy lại đi cũng được." Lục Cẩn Niên quay đầu lại, gương mặt lạnh lẽo nhìn về phía Kiều An Hảo, "Tống Tương Tư, bây giờ tôi mới biết là cô còn có sở thích ép buộc người khác phải làm theo ý mình đấy." Kiều An Hảo sửng sốt, "Lục Cẩn Niên." Nói xong Lục Cẩn Niên liền quay người đi ra ngoài. Thấy vậy Kiều An Hảo vội cúi đầu nói với Tống Tương Tư một câu, em đi trước đây." Tống Tương Tư đi đến đằng sau Lục Cẩn Niên cười như không cười. "Lục Cẩn Niên, dạo này vì một cô gái nào đó mà có vẻ cảm xúc của anh không được ổn định cho lắm." Lục Cẩn Niên không nói gì liền xoay người rời đi. Tống Tương Tư nào có để anh đi dễ dàng như vậy liền nói, "Cô gái đó là Kiều An Hảo phải không? Lúc cô ấy rơi xuống nước thì anh liền nhảy ngay xuống cứu, mà không có chút do dự nào. Tôi quen biết với anh bao lâu nay, nhưng chưa từng bao giờ thấy anh nhiệt tình quá mức như thế." Lục Cẩn Niên cả người cứng đờ quay đầu lại nhìn Tống Tương Tư. Tống Tương Tư càng nói càng hưng phấn, những lúc quay phim anh đều bình tĩnh ngồi chờ ở ghế của mình, nhưng tại sao lúc ấy khóe mắt của anh lại lúc nào cũng nhìn về một phía nào đó? Bởi vì Kiều An Hảo ở phía đó, ở phía đó đó. Lục Cẩn Niên không nghe được nữa liền tức giận ngắt lời cô ta, "Tống Tương Tư, bây giờ tôi mới biết cô nhiều chuyện như vậy." Tống Tương Tư mỉm cười nhìn anh, "Nhiều chuyện là bản tính của phụ nữ mà, tôi có thể coi bây giờ anh đang thẹn quá thành giận không?" Lục Cẩn Niên mặt tối sầm lại, "Tống Tương Tư." Tống Tương Tư ngắt lời Lục Cẩn Niên lại, "À, Lục Cẩn Niên, bây giờ anh đang cảm thấy rất khó chịu phải không? Những lúc Kiều An Hảo nói chuyện với tôi, thì cô ấy chẳng thèm nhìn anh dù chỉ là một cái liếc mắt. Sau đó anh sẽ giận cá chém thớt, với lại có lẽ là cô ấy cố gắng lảng tránh anh, cho nên mới không tham sự tiệc sinh nhật của tôi. Ai chà chà, tôi không ngờ anh cũng có vẻ mặt đáng yêu như thế, đã thế lại còn ghen tị với một cô gái nữa." Lục Cẩn Niên tức giận quay người rời đi, "Cô nhàm chán quá đấy." Một lúc sau đạo diễn hỗ lên, "Dừng." Đạo diễn nhìn Lục Cẩn Niên đang túm chặt hai vai Kiều An Hảo nói, "Lục Cẩn Niên, biểu cảm của anh không được tốt lắm, làm lại." Mấy phút sau đạo diễn lại hô lên, "Dừng." "Lục Cẩn Niên, tư thế hôn môi của anh không đúng, làm lại." Hơn 10 phút sau đạo diễn hết kiên nhẫn hô lên, "Dừng." "Lục Cẩn Niên, anh không nhìn cô ấy khi đang hôn à?" Một lúc sau đạo diễn lại hét lên, "Dừng." Mọi người xung quanh thấy vậy túm tụm lại bàn tán. Đây là lần đầu tiên Lục Cẩn Niên phải diễn lại nhiều như thế, trạng thái của anh ta hôm nay làm sao vậy? Đạo diễn đi đến nói, "Lục Cẩn Niên, anh điều chỉnh lại trạng thái đi, thợ trang điểm đâu rồi, mau hóa trang lại cho anh ấy." Lục Cẩn Niên liền nói, "Cảnh quay hôn môi sau, tôi sẽ hôn thật." Nghe vậy mọi người ngạc nhiên sững sốt lên. Từ trước tới giờ Lục Cẩn Niên chưa bao giờ hôn khi quay phim. Trước kia có một bộ phim yêu cầu hôn thật, nên anh ta đã bỏ không quay nữa, vì thế nên đã phải bồi thường rất nhiều tiền. Trời ạ, Kiều An Hảo thật là phúc 70 đời mới được hôn thật với Lục Cẩn Niên trong phim. Đạo diễn nghĩ thầm, không ngờ Lục Cẩn Niên lại muốn quay cảnh hôn thật, nếu tuyên bố vụ này cho báo chí thì đảm bảo tất cả mọi người sẽ bị bộ phim này hấp dẫn. Ông ta liền đi đến cạnh Kiều An Hảo cười gượng mấy tiếng, "An Hảo, diễn viên chuyên nghiệp là phải làm thế. Đừng khẩn trương, chỉ là một nụ hôn thôi mà." Tống Tương Tư thấy vậy thì mỉm cười thú vị, lần đầu tiên mình gặp một người muốn lợi dụng quay phim để sàm sỡ người khác, thế mà vẫn tỏ ra vẻ mình bị thiệt thòi lớn ấy. Cô ta liền giơ ngón tay cái lên với Lục Cẩn Niên, "Lục Cẩn Niên, anh làm tốt lắm." Lục Cẩn Niên tức giận tối sầm mặt nhìn cô ta. Lục Cẩn Niên đi đến cạnh Kiều An Hảo nói, "Lát nữa quay thì, lúc tôi nhìn cô thì cô hãy nhìn lại tôi." Trong kịch bản có viết hai người đối mặt với nhau,
Kiều An Hảo cả người căng thẳng nhìn anh khẽ. Đạo diễn hô lên, action. Kiều An Hảo đứng dậy, Lục Cẩn Niên ngồi trên giường túm lấy cổ tay cô, rồi kéo cô lại ấn lên giường. Kiều An Hảo hốt hoảng nhìn anh, Lục Cẩn Niên nhìn cô đầy thâm ý, tim đập thình thịch liên hồi. Kiều An Hảo cũng nhìn thẳng vào mắt anh, hai má ửng đỏ, tim đập loạn xạ không khống chế được. Lục Cẩn Niên ánh mắt thâm tình nhìn chằm chằm Kiều An Hảo. Kiều An Hảo nhìn anh, mặc dù mình đã từng hôn anh ta mấy lần, nhưng không có lần nào có cảm giác như thế này. Lục Cẩn Niên cúi người xuống nhẹ nhàng đặt lên môi cô một nụ hôn, mọi người quay hậu trường đều che miệng lại, hâm mộ không thôi. Lục Cẩn Niên hôn kiểu nhẹ nhàng thâm tình hôn Kiều An Hảo. Kiều An Hảo nghĩ thầm, trong mắt của anh ta có một cảm xúc rất kỳ lạ, khi ánh mắt đó nhìn mình thì mình cảm thấy đáy lòng tê dần như đang có một dòng điện chạy qua. Chẳng lẽ đây chính là diễn xuất của người từng đoạt giải diễn viên xuất sắc nhất? Mình có thể thấy rõ tình yêu thương và nỗi đau buồn trong mắt của anh ta. Lục Cẩn Niên khẽ gọi tên cô trong lòng, Kiều An Hảo, chỉ có trong những cảnh quay như thế này thì anh mới dám bộc lộ tất cả tình yêu của anh dành cho em, mới dám dùng hết tất cả tình cảm của mình để yêu em. Biên kịch kinh ngạc oa một tiếng, đây là tự nghĩ ra lời thoại à? Đạo diễn hưng phấn hét lên, tiếp tục quay, tiếp tục quay. Lục Cẩn Niên đặt tay lên má Kiều An Hảo nhìn cô đầy dịu dàng, cho nên vĩnh viễn đừng rời xa anh có được không? Anh khẽ lẩm bẩm trong lòng, có được không? An Hảo. Cảnh quay kết thúc, đạo diễn vẻ mặt đầy hưng phấn, tuyệt vời, phải nói là quá tuyệt vời. Cảnh quay này quá đặc sắc, Lục Cẩn Niên, diễn xuất của cậu lúc này tuyệt lắm. Tống Tương Tư cười danh mãnh cũng hùa theo nói, đúng thế, diễn xuất của cậu ta có thể lấy giả làm thật mà. Kiều An Hảo ngồi thất thần một mình, cô giơ tay lên khẽ chạm lên môi của mình. Triệu Manh đi đến thúc giục cô, Kiều, đến lúc thay trang phục rồi. Kiều An Hảo giật nảy mình, mình quên mất, cô tự nhắc nhở mình lại xa vào mộng tưởng nữa rồi. Lúc nãy chỉ là một giấc mộng đẹp mà thôi. Cô đứng trong phòng mình nhìn ra bên ngoài, thái độ ôn nhu tình cảm đó của hắn chỉ để phục vụ cho việc quay phim, chứ không dành cho mình. Cô nhìn trời mưa xối xả bên ngoài, mưa rồi. Kiều An Hảo đi xuống đại sảnh chờ xe, Lục Cẩn Niên lái xe đi đến, anh hạ cửa kính xe xuống nhìn cô lạnh lùng nói, lên xe. Đêm khuya, trời mưa xối xả, Kiều An Hảo ngồi ghế lái phụ nhàn nhạt nói, tôi tưởng anh đi tham dự sinh nhật của chị Tống Tương Tư mà. Lục Cẩn Niên cúi gầm mặt xuống mím chặt môi không nói gì. Thấy anh không nói gì, Kiều An Hảo liền quay mặt sang liếc nhìn anh. Lục Cẩn Niên lạnh lùng nói, tôi có chút việc nên quay lại. Kiều An Hảo kinh ngạc nhưng không hỏi gì nữa. Xe đi một lúc cô liền chỉ tay phía đằng trước. Đằng trước có điểm dừng xe bus, anh có chuyện vẫn phải làm thì đi trước đi, tôi đi xe bus về cũng được. Lục Cẩn Niên nắm chặt tay vào vô lăng, dù là quá khứ hay là hiện tại, đôi khi có thể cùng Kiều An Hảo nói thêm vào câu. Anh đánh mạnh vô lăng sang bên trái thì Lục Cẩn Niên đều có cảm giác như là mình đã trộm được một chút hạnh phúc. Hắn cũng biết Kiều An Hảo gia nhập làng giải trí chỉ là ham muốn nhất thời, vì thế cô ấy không cần dùng thứ chân quý nhất của một cô gái chỉ để đổi lấy một vai diễn. Cho nên giao dịch đêm hôm đó không phải là ý định ban đầu của cô ấy, thế nhưng hắn lại luôn tự thôi miên chính bản thân mình rằng giao dịch đó là thật. Hắn dùng đó làm nhược điểm có thể phát sinh một vài chuyện với cô ấy, hết lần này tới lần khác. Sau đó hắn lại tự an ủi chính bản thân mình, không phải là hắn phản bội Hứa Gia Mộc, mà là Kiều An Hảo đã cám dỗ hắn trước. Bài hát trong xe vang lên đánh vỡ không khí yên tĩnh đến quỷ dị giữa hai người. Ngày đẹp nhất không phải là ngày mưa, mà là ngày anh cùng em chú dưới mái hiên nhà. Lục Cẩn Niên khẽ hỏi, đó là bài hát gì? Kiều An Hảo khẽ đáp, đó là bài hát bí mật không thể nói, do Châu Kiệt Luân hát. Mấy năm trước bài hát này rất thịnh hành. Lục Cẩn Niên liếc nhìn cô cũng thích trời mưa à? Kiều An Hảo hai má ửng đỏ, cô cúi mặt xuống, vâng, tôi rất thích. Nói xong Kiều An Hảo chợt sửng sốt nhìn Lục Cẩn Niên hỏi, anh cũng thích trời mưa à? Lục Cẩn Niên khẽ đáp, đúng vậy. Anh nhớ lại lần đầu tiên hai người gặp nhau dưới trời mưa, thật ra thì lúc đầu tôi không thích trời mưa, nhưng sau này xảy ra một chuyện nên tôi mới thích trời mưa. Kiều An Hảo nhìn anh vội hỏi, chuyện gì đã làm anh thích trời mưa? Lục Cẩn Niên cúi mặt xuống thở dài, thôi, thật ra thì cũng không có gì để nói. Kiều An Hảo im lặng nhìn anh, một lúc sau cô liền cúi mặt xuống thất vọng. Xe đi đến trước cổng nhà, cô đứng trước cửa nhìn anh nói, tôi vào trước đây. Nói xong cô liền cúi mặt xuống ngập ngừng hỏi, anh, đêm nay anh cũng phải về nhà à? Lục Cẩn Niên sửng sốt, anh nói thầm trong lòng, em hy vọng anh về nhà sao? Nghĩ đến đây Lục Cẩn Niên lại tự cười giễu cợt mình đã làm những chuyện tồi tệ đó với cô ấy, thì làm gì có chuyện cô ấy lại hy vọng mình về nhà. Anh lạnh giọng lên tiếng, đêm nay tôi không có nhu cầu. Kiều An Hảo nghe anh nói vậy, liền không khống chế được rưng nước mắt. Lục Cẩn Niên mặt cứng đờ nhìn cô, Kiều An Hảo nhắm mắt lại, nước mắt từ khóe mắt cô rơi xuống. Lục Cẩn Niên đau lòng vội tiến lên nhẹ nhàng lau nước mắt cho cô. Kiều An Hảo mở mắt ra nhìn anh, Lục Cẩn Niên thấy vậy liền rụt tay lại quay người rời đi. Kiều An Hảo mệt mỏi bước vào nhà, thím Trần giúp việc nhìn thấy cô vội hỏi, tôi sẽ làm cơm tối cho cô muốn ăn gì? Kiều An Hảo bước thẳng lên cầu thang nói, không cần, tôi hơi mệt một chút cho nên tôi đi ngủ đây. Điện thoại bàn reo lên, thím Trần giúp việc liền báo cáo tình hình cho đầu dây bên kia, Lục tiên sinh, cô ấy đã đi ngủ rồi. Lục Cẩn Niên đầu dây bên kia dặn dò,
cô đi nấu chút canh nóng đưa cho cô ấy uống cho ấm người. Hôm nay trời mưa to nên cô hãy bật điều hòa ấm lên, để cô ấy khỏi bị cảm lạnh. Thím Trần giúp việc vội đáp, vâng, tôi biết rồi. Lục Cẩn Niên lại dặn tiếp, đừng nói với cô ấy là tôi dặn làm thế. Thím Trần giúp việc nhìn chiếc điện thoại nghĩ thầm, Lục tiên sinh lạ thật, rõ ràng rất quan tâm vợ mình, nhưng lại lúc nào cũng giấu giếm không cho cô ấy biết. Cúp điện thoại, Lục Cẩn Niên liền gục xuống vô lăng. Có những tình yêu không thể nói ra lời, bởi vì nếu nói ra thì sẽ mất đi tất cả. Đối với Lục Cẩn Niên thì cậu ta đã mất đến không thể mất nhiều hơn được nữa. Lục Cẩn Niên bóp chặt lấy ngực mình, cho nên chỉ có thể cố gắng duy trì tình trạng bây giờ, đọng ở bên mép là thích, giấu dưới đáy lòng là yêu. Kiều An Hạ mặc một chiếc váy đỏ bó sát nhìn trông rất quyến rũ, cô ta vui vẻ nhìn Kiều An Hảo, Kiều, em có nhớ chị không? Kiều An Hảo vui vẻ nói, chị về từ bao giờ vậy? Kiều An Hạ vui vẻ khoác tay Kiều An Hảo vừa đi vừa nói, đi ăn với chị đi, chị sẽ giới thiệu một người cho em, một người có khả năng sẽ trở thành bạn trai của chị. Kiều An Hảo ngạc nhiên hỏi, ai vậy? Chị thay bạn trai như thay áo, lần này lại là người thừa kế tập đoàn hay là siêu sao minh tinh nào đó? Nhìn thấy Lục Cẩn Niên trong nhà hàng, Kiều An Hảo kinh ngạc há hốc miệng, hả? Kiều An Hạ bước lên mỉm cười chào hỏi, Cẩn Niên, anh đến rồi. Kiều An Hảo đứng đằng sau ngơ ngác vẫn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra. Hả? Kiều An Hạ mỉm cười thật tươi đưa menu cho Lục Cẩn Niên, anh chọn món đi. Lục Cẩn Niên liếc nhìn cô ta nói, anh ăn gì cũng được, bọn em gọi đi. Kiều An Hạ cười càng rạng rỡ hơn kể cho Kiều An Hảo nghe, Cẩn Niên dẫn chị tới đây nên chị mới biết nhà hàng này đấy. Lục Cẩn Niên sợ Kiều An Hảo hiểu lầm vội giải thích, anh nhớ không lầm thì lần đó anh và Gia Mộc đi ngang qua đây thì gặp phải em. Lúc ấy Gia Mộc đã đề nghị tới nhà hàng này, nhắc tới Hứa Gia Mộc. Kiều An Hạ chợt nhớ ra liền quan tâm hỏi Kiều An Hảo, phải rồi, Kiều, Gia Mộc có đối xử tốt với em không? Cuộc sống sau hôn nhân của em thế nào rồi? Kiều An Hảo cười gượng mấy tiếng. Chị ấy không biết rằng người kết hôn thật sự với mình hiện đang ngồi bên cạnh chị ấy. Hai người đi đến nhà vệ sinh, Kiều An Hảo hỏi Kiều An Hạ, người mà chị nói có khả năng sẽ trở thành bạn trai chị chính là Lục Cẩn Niên à? Kiều An Hạ vặn vòi nước rửa tay vui vẻ nói, kể ra thì chuyện này phức tạp một chút. Em cũng biết lúc học trung học thì tất cả các cô gái đều thích Lục Cẩn Niên, chị cũng từng ngỏ lời với anh ấy, nhưng đã bị anh ấy từ chối thẳng thừng. Nhưng mấy năm nay, thỉnh thoảng chị gặp phải anh ấy, thì anh ấy đều sẽ chủ động nói chuyện với chị. Em cũng biết đấy, chẳng có một cô gái nào có thể lọt vào trong mắt của một người cao ngạo như Lục Cẩn Niên. Cho nên nếu anh ấy chỉ chủ động nói chuyện với chị 1-2 lần, thì chị cũng không mơ tưởng gì đâu. Nhưng liên tục mấy năm như thế này, thì chị nghĩ có thể là anh ấy đã có chút tình cảm với chị. Lục Cẩn Niên đúng lúc đi ngang qua thì nghe thấy, anh hốt hoảng vội gọi Kiều An Hạ, Kiều An Hạ. Kiều An Hạ quay đầu lại ngạc nhiên nhìn anh, Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên vội gọi, em lại đây. Anh đứng trước mặt cô thẳng thắn nói, anh không nhớ rõ rằng anh đã làm cho em tưởng rằng anh có tình cảm với em từ bao giờ, nhưng nếu thật sự là như thế, thì anh đành phải nói lời xin lỗi với em. Mặt Kiều An Hạ tái nhợt, Lục Cẩn Niên tiếp tục nói, anh hy vọng em hãy thoát khỏi ảo tưởng của chính bản thân mình, và đừng nói lung tung về chuyện này nữa. Nói xong anh liền quay người rời đi. Kiều An Hạ tức giận hét lên, tại sao? Bởi vì anh thích cô ta phải không? Lục Cẩn Niên dừng chân lại cả người cứng đờ. Kiều An Hạ kích động chất vấn, đã bao nhiêu năm trôi qua, nhưng anh vẫn độc thân một mình, anh không thể sống cùng cô gái mà anh yêu, chẳng lẽ đã 10 năm rồi mà anh vẫn chưa hết hy vọng? Lục Cẩn Niên quay đầu lại nhìn cô ta lạnh lùng nói, từ trước tới giờ anh chưa bao giờ nghĩ tới chuyện hết hy vọng với cô ấy, huống hồ cho dù anh hết hy vọng thì anh cũng sẽ không thích em. Kiều An Hạ sắc mặt tái nhợt không dám tin nhìn chằm chằm Lục Cẩn Niên, rốt cuộc thì người đó là một cô gái như thế nào mà lại có thể làm cho anh trung tình với cô ta như vậy? Anh yêu cô ta suốt 10 năm trời, không hề thay đổi dù chỉ một ngày. Kiều An Hạ không cam lòng hét lên, Lục Cẩn Niên, rốt cuộc thì cô gái mà anh thích là ai? Lục Cẩn Niên liếc nhìn cô ta, ánh mắt càng ngày càng lạnh lẽo, em không xứng đáng để biết cô ấy là ai. Lục Cẩn Niên đi ra ngoài thì bắt gặp Kiều An Hảo đang đứng ngoài cửa. Kiều An Hảo giật nảy mình lắp bắp nói, Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên nhíu mày nhìn cô không muốn hỏi tôi điều gì à? Kiều An Hảo nhìn anh hỏi gì? Lục Cẩn Niên thấy cô không để tâm đến mình với Kiều An Hạ thì giận dữ hét lên, Kiều An Hạ hẹn tôi đi ăn, đồng thời còn rủ cả cô, mà cô không muốn hỏi tôi điều gì? Kiều An Hảo cúi mặt xuống. Cô cố gắng kìm nén cảm xúc xuống, chị của tôi là một cô gái tốt, xinh đẹp, giỏi giang, nói chung là tốt về mọi mặt. Lục Cẩn Niên tối sầm mặt lại, khóe miệng run run. Anh ấn chặt cô vào tường tức giận hỏi, Kiều An Hảo, cô lên giường với tôi, trở thành người phụ nữ của tôi, thế mà cô vẫn còn khen chị của cô trước mặt tôi, chẳng lẽ cô muốn bắt chước Triệu Phi Yến và Triệu Hợp Đức, cả hai chị em cùng chung một chồng? Kiều An Hảo cả người run lên nhìn anh. Lục Cẩn Niên lạnh lẽo nói, tôi nói cho cô biết, tôi căm ghét điều đó. Nếu tôi đã ngủ với cô thì tôi sẽ không động tới Kiều An Hạ dù chỉ một ngón tay. Cô không nên nói tốt cho Kiều An Hạ trước mặt tôi không hề thích cô ta một chút nào. Cho dù cô ta có nguyện ý thì đó cũng chỉ là ý nguyện của một mình cô ta mà thôi. Tối nay đến phòng tôi. Nói xong anh liền rời đi.
Kiều An Hảo ngơ ngác nhìn anh rời đi. Cái gì? Lục Cẩn Niên quay đầu lại nhìn cô cười giễu cợt. Còn có thể là gì nữa? Giữa tôi và cô chỉ là đáp ứng nhu cầu giữa hai bên, ngủ với cô, giao dịch với cô mà thôi. Kiều An Hảo sững sờ nhìn anh. Buổi tối, sau khi xong việc Lục Cẩn Niên liền mặc quần áo vào. Nếu như cô muốn thông cáo gì, thì cứ việc nhắn tin cho tôi. Còn nếu không thì tôi sẽ an bài cho cô một thông cáo thật tốt. Sau khi Lục Cẩn Niên rời đi, Kiều An Hảo nằm trên giường mày nhíu lại. Tại sao? Rốt cuộc thì hôm nay mình đã nói sai điều gì mà lại làm cho anh ta tức giận như vậy? Một lúc sau cô mặc quần áo lên người bước ra khỏi phòng Lục Cẩn Niên. Mặt cúi xuống, mình rất muốn chấm dứt tất cả những chuyện này, nhưng mình đã đáp ứng Hàn Như Sơ, nếu như bây giờ bỏ cuộc thì chắc chắn là Hứa ra sẽ gặp rắc rối. Lâm Thi Ý đứng ở góc tường nhìn Kiều An Hảo thất thần đi ra từ phòng Lục Cẩn Niên. Kiều An Hảo, muộn thế này rồi mà tại sao cô ta lại đi ra từ phòng của Lục Cẩn Niên? Chẳng lẽ là hai cô gái túm lại tám chuyện? Lúc trước tôi đã nói rồi mà, nhất định là cô ta không dựa vào thực lực của mình để được tham gia bộ phim này. Đã thế lại còn giành mất vai diễn của người khác nữa chứ. Nhìn thì có vẻ trang nhã, xinh đẹp nhưng thực chất thì lại lẳng lơ từ trong ra ngoài. Cô gái bên cạnh tiếp lời. Tôi thấy giám đốc sản xuất Tôn cũng đối xử với cô ta rất tốt, có lẽ cô ta đã ngủ với mấy thành viên quan trọng của đoàn phim rồi. Ôi bao nhiêu năm không có một scandal nào. Nhưng không ngờ scandal đầu tiên lại là liên quan với cô ta. Cô bạn của Kiều An Hảo lo lắng khuyên, Kiều hay là cậu thuê người xóa tin đó đi. Kiều An Hảo buồn bã. Xóa đi thì chuyện này sẽ chấm dứt, rõ ràng là có người đang âm thầm đổ thêm dầu vào lửa. Chiếc cốc rơi xuống vỡ ra thành nhiều mảnh, cậu nhân viên lo sợ, ấp úng mà nói, Lục tiên sinh, bây giờ mọi người đều đang chửi mắng Kiều tiểu thư, chúng ta có nên liên hệ với nhà mạng để xóa tin đó đi hay không? Lục Cẩn Niên lạnh lùng, anh ra ngoài trước đi, tôi sẽ tự mình xử lý chuyện này. Lục Cẩn Niên đến nói chuyện với Tống Tương Tư. Tống Tương Tư hãy giúp tôi một chuyện, tôi sẽ đáp ứng bất kỳ yêu cầu gì của cô. Tống Tương Tư nhếch mép, bất kỳ yêu cầu gì? Thế ngủ với tôi thì sao? Lục Cẩn Niên dứt khoát trả lời, cô đừng có mơ. Tống Tương Tư chỉ tay, hừ cậu tưởng tôi thích thế lắm à? Tôi muốn mua 10% cổ phần của tập đoàn truyền thông Hoàn Ảnh, thế nào? Cậu có đồng ý không? Lục Cẩn Niên liền nói, đồng ý. Tống Tương Tư bỗng phụt nước. Lục Cẩn Niên cậu cũng chỉ có 55% cổ phần thôi đấy, nếu bán cho tôi thì chủ tịch hội đồng sẽ là người khác. Đây là cơ nghiệp bao nhiêu năm nay của cậu đấy, cậu có chắc không? Lục Cẩn Niên nói tiếp, cô nói nhiều thế để làm gì? Cô nói thẳng đi, cô có giúp hay không? Tống Tương Tư nói, Lục Cẩn Niên, tôi nhớ không lầm thì lúc tôi mới quen biết cậu, thì có một ông chủ mỏ than muốn gây khó khăn cho cậu, lúc quay phim rõ ràng chỉ đánh giả, nhưng họ lại cố hết sức để đánh cậu, làm cho cậu phải nằm trong viện hơn nửa tháng. Từ khi cậu tham gia làng giải trí đến bây giờ, cậu vẫn chưa bao giờ nhờ vả bất kỳ người nào. Tống Tương Tư băn khoăn, có nhiều lúc tôi nghĩ rốt cuộc thì gặp phải chuyện gì thì mới có thể làm cho một người đầy ngạo khí như cậu phải cúi đầu, nhưng tôi không ngờ rằng cậu lại làm thế chỉ vì cô ấy. Tống Tương Tư không ngờ mà bảo, Lục Cẩn Niên, tôi không ngờ một người lạnh lùng như cậu mà nhiệt huyết lên thì lại khí phách như vậy. Lục Cẩn Niên liền nói một câu, Tống Tương Tư cô nói nhiều quá đâu. Tống Tương Tư nói tiếp, được rồi, tôi chỉ muốn cậu trả lời tôi một vấn đề, nếu tôi hài lòng với đáp án đó thì tôi sẽ giúp cậu. Lục Cẩn Niên ngơ ngác hỏi, vấn đề gì? Tống Tương Tư khoanh tay, rốt cuộc thì cậu có yêu Kiều An Hảo không? Có lẽ là tôi phải hỏi như thế này, rốt cuộc thì cậu yêu Kiều An Hảo bao nhiêu? Lục Cẩn Niên khựng lại một lát, rồi tay nắm chặt cà vạt trả lời, rất yêu, yêu lâu đến mức tôi từng nhiều lần ghen tị với quá khứ của chính mình. Lục Cẩn Niên nói với ánh mắt u buồn. Một Lục Cẩn Niên nghèo khó, một Lục Cẩn Niên dù biết mình không xứng với cô ấy, nhưng có thể dốc hết túi tiền để mua quà cho cô ấy. Tống Tương Tư nghe anh nói thế thì ngơ người. Tống Tương Tư tay cầm điện thoại, Lục Cẩn Niên đứng bên cạnh khoanh tay. Khi này cô bạn của Kiều cầm điện thoại mà kinh ngạc, Kiều cậu xem này, chị Tương Tư vừa đăng lên Weibo. Tống Tương Tư đăng bài, mọi người chắc chắn tối hôm qua Kiều An Hảo ở trong phòng Lục Cẩn Niên, còn tôi thì sao? Rõ ràng tối hôm qua tôi cũng ở trong phòng Lục Cẩn Niên mà, tại sao không chụp tôi mà chỉ chụp Kiều An Hảo? Thế thì khác nào xem thường tôi? Mà chúng tôi cũng chỉ thảo luận kịch bản mà thôi, chỉ một chuyện đơn giản như thế này mà cũng biến thành scandal được. Kiều An Hảo ngơ ngác. Đây là, Tống Tương Tư nói với Lục Cẩn Niên, xong thế là minh oan cho An Hảo rồi nhá. Bây giờ Kiều An Hảo của cậu không chỉ thuần khiết mà còn được quảng cáo miễn phí nữa nhé. Tống Tương Tư chu mỏ, ôi tôi cảm thấy vị trí của mình sớm muộn gì cũng bị giành mất, không thể tiếp tục yêu. Lục Cẩn Niên nhăn mặt, tốt nhất là cô nên giữ kín những gì mà tôi vừa nói với cô, nếu không. Tống Tương Tư né người, ủa cậu vừa nói gì vậy? Cô nhìn điện thoại, à Kiều An Hảo gọi điện tới này. Kiều An Hảo nói, chị Tương Tư em đã thấy Weibo của chị, cảm ơn chị đã giúp em. Tống Tương Tư đắc ý, thật ra thì em không cần phải cảm ơn chị đâu, em nên cảm ơn. Lục Cẩn Niên lườm quýt Tống Tương Tư. Tống Tương Tư ho vài tiếng, khụ em không cần phải khách khí như thế đâu, đó chỉ là việc nhỏ thôi mà. Ok bye. Lục Cẩn Niên tò mò, cô ấy thế nào rồi? Tống Tương Tư cười, cậu có cần tôi giúp gì nữa không? Bỗng nhiên cô khựng lại, rồi tỏ vẻ mặt u buồn mà bảo, cũng chẳng có gì, nghe giọng nói thì hình như là vừa mới khóc. Lục Cẩn Ngôn lo lắng, ôi,
Tống Tương Tư liền phì cười, ha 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 ha, cô giơ tay. Tôi nói đùa đấy, nghe giọng nói thì có vẻ tâm trạng của cô ấy khá tốt, cho nên chắc là không có vấn đề gì đâu. Đồ lừa đảo, Tống Tương Tư châm chọc, ôi có người thật đáng thương, mất bao nhiêu công sức mới chụp được bức ảnh để cắp lên mạng, thế mà cuối cùng lại làm lợi cho kẻ khác. Lục Cẩn Niên tức giận, Tống Tương Tư lại trêu ghẹo, tôi rất ghét loại người như thế, chụp thì cứ chụp đi, cần gì phải làm dùm beng lên thế này. Làm thế thì hay lắm à, loại người như thế rất đáng ghét, thấy một lần là phải đánh một lần. Lục Cẩn Niên bất lực. Khi này, Lâm Thi Ý cầm điện thoại mà run rẩy, chết tiệt, Kiều An Hảo, cô nhớ lại câu nói của Tống Tương Tư, thật ra thì em không cần phải cảm ơn chị đâu. Em nên cảm ơn, cô bạn bên cạnh ngơ ngác hỏi, chị Tương Tư không thân quen với chúng ta mấy. Thế thì sao lần này chị ấy lại giúp chúng ta? Kiều An Hảo buồn bã nghĩ, có lẽ người đó là Lục Cẩn Niên, nhưng mà Kiều An Hảo à? Mày đừng có ảo tưởng hão huyền nữa, Lục Cẩn Niên làm thế chỉ để giải quyết scandal liên quan đến anh ta mà thôi, chứ không phải là anh ta có tình cảm với mày, không phải là. Bản hợp đồng đặt trên bàn, cô hãy ký hợp đồng với đài phát thanh ít này đi. Kiều An Hảo cầm bản hợp đồng trên tay, hình như đây là chương trình đang rất được ưa chuộng, mà Lâm Thi Ý rất muốn được trở thành khách mời. Cô cúi đầu ký bản hợp đồng, đây là cái giá của tối hôm qua sao? Lục Cẩn Niên lạnh mặt, cô bạn Kiều An Hảo cố ý nói lớn, Kiều Kiều theo cậu thì liệu chúng ta có nên cảm ơn người đã gây tai tiếng cho cậu không nhỉ? Nếu không có cô ta thì cậu đã không nổi tiếng được như bây giờ. Phim còn chưa chiếu mà mọi người đã bàn tán xôn xao, đến giờ cậu vẫn đang trong top 10, người được tìm kiếm nhiều nhất trên mạng tuần này đấy. Lâm Thi Ý tức điên mà nghĩ, mình cứ tưởng rằng chuyện này sẽ làm cho Kiều An Hảo thân bại danh liệt, thế mà không ngờ Tống Tương Tư lại can thiệp vào chuyện này. Chuyện này không chỉ không làm cô ta thân bại danh liệt, mà còn làm cô ta nổi tiếng hơn nữa. Sáng nay mình nhận được điện thoại nói, khách mời của chương trình đó đã bị thay đổi. Lâm Thi Ý đứng một góc nhìn Kiều An Hảo, Kiều An Hảo đang mỉm cười với cô bạn bên cạnh. Lâm Thi Ý cáu giận, bây giờ lại nhìn khuôn mặt tươi cười của cô ta, thật đáng hận. Một cảnh quay đang diễn ra, đạo diễn nói, cắt. Lâm Thi Ý, cô chừng Kiều An Hảo làm gì? Người cô cần phải trừng mắt là Tống Tương Tư. Lâm Thi Ý cười cười với đạo diễn. Kiều An Hảo nghĩ thầm, đối với mình thì bộ phim này không hề quan trọng, nhưng cô ta càng như thế thì mình lại càng muốn làm cho cô ta diễn không được, chỉ có như thế mới có thể làm cho cô ta càng khó xử. Kiều An Hảo tay đưa chai nước cho Lâm Thi Ý, uống chút nước đi, cô nói với vẻ mặt nham hiểm. Chính cô đã chụp ảnh và phát tin tức đó lên mạng phải không? Lâm Thi Ý hoảng hốt. Kiều An Hảo mỉm cười một cái. Lâm Thi Ý tức giận cầm lấy chai nước. Cảm ơn. Kiều An Hảo cười cười nói tiếp, Lâm Thi Ý, chương trình mà cô muốn làm khách mời đã hủy bỏ việc mời cô rồi phải không? Lâm Thi Ý xoay người hỏi, tại sao cô lại biết chuyện đó? Kiều An Hảo trợn mắt, bởi vì chương trình đó. Cô ghé sát nói với Lâm Thi Ý, đã mời tôi làm khách mời, xin lỗi tôi đã đoạt mất cơ hội của cô rồi. Kiều An Hảo vui vẻ bảo, có rất nhiều người đang nhìn đấy, cô mà phải nhẫn nhịn, đừng để mọi người chê cười. Lâm Thi Ý run rẩy vì tức giận. Tống Tương Tư chống cằm nhìn hai người, sau đó liền lấy điện thoại ra, gọi cho Lục Cẩn Niên. Chuông điện thoại reo lên, Lục Cẩn Niên liếc nhìn tin nhắn. Lục Cẩn Niên, người yêu của cậu đang cãi nhau với Lâm Thi Ý ở phim trường. Lục Cẩn Niên cầm điện thoại lên, sắc mặt cậu lo lắng. Đám người cúi đầu nghĩ, từ trước đến giờ chưa bao giờ tổng giám đốc bỏ dở cuộc họp như thế này. Thấy Lục Cẩn Niên vội vã chạy đến phim trường, Tống Tương Tư liền cảm thán, trông cậu có vẻ sốt ruột quá nhỉ, tóc tai rối tung cả lên kìa, cậu chạy bộ đến đây phải không? Lục Cẩn Niên liền bực mình chất vấn Tống Tương Tư. Tống Tương Tư, cô lừa tôi phải không? Tống Tương Tư đáp, làm gì có chuyện đó, rõ ràng là cô ấy có mâu thuẫn với người nào đó. Theo tôi thấy thì hình như cô ấy đã giành chiến thắng, nhưng mà lát nữa có bị phản kích lại hay không thì tôi không biết. Hai người cùng nhìn về phía trường quay. Đạo diễn Tôn Chính đang trách mắng Lâm Thi Ý, chỉ một cảnh quay đơn giản mà cô lại diễn như vậy, thôi coi như tạm được vậy. Thấy thế Lục Cẩn Niên liền lạnh lùng hỏi, Tôn Chính, yêu cầu về các cảnh quay của anh trở nên thấp như thế từ bao giờ? Lâm Thi Ý và Kiều An Hảo nghe thấy anh nói thì đều giật mình. Lục Cẩn Niên tiếp tục hỏi đạo diễn Tôn, Lâm Thi Ý diễn dở tệ như vậy mà anh cũng dám nói là tạm được, tôi bỏ nhiều tiền như vậy để làm bộ phim này, không phải là để cho anh lừa gạt khán giả. Đạo diễn Tôn Chính vội hô lên, mọi người còn đứng đó làm gì, chuẩn bị đi, lát nữa chúng ta sẽ quay lại. Lâm Thi Ý nghiến răng nghĩ, từ trước đến giờ mình chưa bao giờ thảm hại như thế này. Kiều An Hảo, tất cả là do lỗi của cô. Lâm Thi Ý liền xoay người đi đến chỗ tổ đạo cụ đang chuẩn bị xích đu, người của tổ đạo cụ hô lên, buộc chắc vào, lát nữa Kiều An Hảo có một cảnh quay ở đây đấy. Lâm Thi Ý nghiến răng, Kiều An Hảo, 2 lần tôi đối phó cô đều không thành công, nhưng lần này. Tống Tương Tư đi đến chỗ của Lục Cẩn Niên trêu chọc, cô ấy đang lẩn tránh cậu đấy. Dù cậu đứng ở chỗ nghỉ của cô ấy, nhưng cô ấy vẫn không chịu lại đây, ngay cả lấy đồ cũng bảo trợ lý đi lấy. Lục Cẩn Niên thấy thế thì tức đến run rẩy. Đạo diễn Tôn Chính đến chỗ Kiều An Hảo dặn dò cô, cảnh quay này chỉ có một mình cô cần phải thể hiện cảm xúc đau khổ vì tình yêu không được đáp lại. Kiều An Hảo gật đầu đáp, vâng. Sau đó cô ngồi lên xích đu bắt đầu diễn cảnh đau khổ. Đạo diễn Tôn liền bảo thành viên,
cần phải đẩy lên cao một chút, ai đó lại gây đẩy đi, một người lập tức chạy lên đẩy xích đu cao lên. Kiều An Hảo đang diễn nhập tâm thì bỗng dưng xích đu bị đứt làm cô giật mình. Kiều An Hảo cứ thế ngã xuống, mọi người trong phim trường thấy thế thì vô cùng sửng sốt. Kiều An Hảo nhíu mày lại rồi chợt nhận ra cơn đau mà cô sẵn sàng đối mặt không hề có. Kiều An Hảo vừa mở mắt ra thì thấy mình đang nằm trên người Lục Cẩn Niên làm cô giật mình. Lục Cẩn Niên kéo cô dậy hỏi, có bị thương ở đâu không? Kiều An Hảo thấy trên trán Kiều An Hảo có vết máu, anh liền hô lên với tổ công tác, còn đứng đấy làm gì, mau đi lấy xe đưa cô ấy đến bệnh viện. Sau một hồi, Kiều An Hảo được đưa đến bệnh viện. Lục Cẩn Niên cũng đi theo. Quản lý của Lục Cẩn Niên chạy đến bệnh viện nói, Lục tiên sinh, tôi đã mang thuốc đến. Đây là thuốc đông y, dù bị thương nặng đến mấy thì cũng sẽ không để lại sẹo, nhưng mà chỉ còn một lọ thôi. Nếu như anh đưa cho Kiều tiểu thư thì nếu như anh bị thương thì sẽ không có thuốc để dùng. Lục Cẩn Niên không đáp mà cầm lọ thuốc quay người đi. Lục Cẩn Niên đưa lọ thuốc cho Kiều An Hảo và nói, có thể ngăn ngừa vết thương để lại sẹo. Kiều An Hảo được băng bó vết thương trên trán, cô nhận lấy lọ thuốc nói, bác sĩ nói sẽ không có sẹo. Lục Cẩn Niên nghe vậy liền tức giận lớn tiếng nói, nếu như có sẹo thì ai sẽ chịu trách nhiệm? Cô đừng quên rằng nhờ có khuôn mặt này nên cô mới được làm một diễn viên, cô nên có tinh thần trách nhiệm với công việc của mình hơn. Nói rồi Lục Cẩn Niên xoay người rời đi để lại Kiều An Hảo ngơ ngác. Đến phim trường, Lục Cẩn Niên nói với đạo diễn Tôn, tốt nhất là ông hãy đưa cho tôi một lời giải thích hợp lý tại sao chiếc đu đó lại bị đứt đột ngột. Đạo diễn Tôn chính lập tức đáp, tôi đã điều tra xong việc này, là do tổ đạo cụ không để ý đến việc chiếc dây đó đã bị mục. Theo ngài thì việc này nên xử lý như thế nào? Lục Cẩn Niên nghi ngờ hỏi lại ông ta, có thật là thế không? Tôn chính vội bảo, tôi đã trách mắng bọn họ hay là để tôi đuổi việc bọn họ? Ngài thấy thế nào? Lục Cẩn Niên xoay người đáp, tùy ông, tôi không muốn đoàn làm phim xảy ra tình huống như vậy. Ra chỗ đậu xe, Lục Cẩn Niên bảo với quản lý của mình, anh đi điều tra lại việc chiếc đu bị đứt đi. Quản lý khó hiểu hỏi, vừa nãy đạo diễn đã nói đó là sơ suất của tổ đạo cụ mà. Lục Cẩn Niên đáp, nếu những gì ông ta nói là thật thì tôi còn bảo anh đi điều tra làm gì? Quản lý trả lời, rõ, tôi nhất định sẽ đi điều tra. Lục tiên sinh, tại sao sau lưng của anh lại có máu? Anh bị thương nặng như vậy thì tại sao lại không thông báo cho mọi người biết? Lục Cẩn Niên đi vào xe nói, tôi sẽ tự mình xử lý, đừng nói cho người khác biết tôi bị thương. Trong phim trường, đạo diễn nói với Lâm Thi Ý, tốt nhất là cô mau đưa tiền cho những nhân viên đó, rồi bảo họ đi nhanh lên, đừng để vụ việc vỡ lở. Nếu bị Lục tiên sinh phát hiện thì không chỉ cô gặp rắc rối mà ngay cả tôi và giám đốc Tôn cũng sẽ gặp rắc rối theo. Lâm Thi Ý đáp, đạo diễn cảm ơn ông rất nhiều. Đạo diễn bực mình nói, lần này nể mặt giám đốc Tôn nên tôi mới giúp cô, nếu như lần sau cô còn làm như thế nữa thì tôi sẽ không giúp cô nữa đâu. Quản lý ngồi phía trên đang lái xe thì nhận được tin nhắn, anh ta quay đầu báo cáo với Lục Cẩn Niên, Lục tiên sinh, Trình Dạng tiên sinh mới nhận phần thưởng, cho nên đêm nay mời cả đoàn làm phim đi ăn mừng. Anh đang bị thương cho nên không uống rượu được, vì thế đêm nay chúng ta sẽ không. Lục Cẩn Niên ngắt lời quản lý, không sao. Sau một hồi, Trình Dạng đưa Kiều An Hạ đến chỗ liên hoan giới thiệu, xin lỗi vì đã làm mọi người đợi lâu, xin giới thiệu đây là Kiều An Hạ, cô ấy là bạn gái của tôi. Kiều An Hảo thấy Kiều An Hạ thì liền bị sặc nước, cô run rẩy nghĩ, sao lại thế này? Mấy hôm trước An Hạ còn quan tâm tới Lục Cẩn Niên, thế mà bây giờ lại trở thành bạn gái của Trình Dạng. Mọi người trong đoàn làm phim vội hô lên, không ngờ cậu lại tìm người nhà của thành viên đoàn làm phim làm bạn gái. Kiều An Hạ ngồi cạnh Kiều An Hảo rồi bảo với mọi người có thể gọi tôi là Đại Kiều, còn An Hảo là Tiểu Kiều. Người trong đoàn làm phim liền khen ngợi, Đại Kiều, Tiểu Kiều, đúng là một đôi chị em xinh đẹp. Kiều An Hảo liền thì thầm hỏi Kiều An Hạ, sao lại thế này? Tại sao chị lại trở thành bạn gái của Trình Dạng? Mấy hôm trước chị còn đang thích Lục Cẩn Niên cơ mà. Kiều An Hạ lắc đầu nói, anh ta đã thích người khác rồi. Nếu hoa rơi cố ý nước chảy vô tình thì chị cần gì phải lãng phí thời gian với anh ta nữa. Kiều An Hảo nghe vậy thì kinh ngạc, anh ta đã thích người khác? Kiều An Hảo vội hỏi Kiều An Hạ, chị có biết Lục Cẩn Niên thích ai không? Kiều An Hạ lắc đầu đáp, không biết, không có hứng thú. Kiều An Hạ vừa đi ra ngoài thì nghe thấy Lâm Thi Ý gọi mình, Kiều tiểu thư. Kiều An Hạ nhíu mày nghĩ, cô ta là Lâm Thi Ý. Cô lên tiếng hỏi, có chuyện gì vậy? Lâm Thi Ý nói với Kiều An Hạ, cô có muốn biết người Lục Cẩn Niên thích là ai không? Kiều An Hạ nhíu mày, chuyện đó thì liên quan gì tới cô? Lâm Thi Ý tiếp tục nói, đợt trước cô có xem Weibo không? Em gái của cô và Lục Cẩn Niên vừa có một scandal đấy. Liệu cô đã bao giờ nghĩ tới việc người mà Lục Cẩn Niên thích là Kiều An Hảo chưa? Kiều An Hạ lạnh lùng nói, Lâm tiểu thư, mặc dù tôi không tham gia vào làng giải trí, nhưng tôi hiểu rất rõ về em gái của tôi, vì thế cô đừng hòng chia rẽ tình cảm của hai chị em chúng tôi. Nói rồi Kiều An Hạ xoay người thầm nghĩ, Kiều Kiều là vợ của Gia Mộc, Lục Cẩn Niên lại là anh trai của Gia Mộc, cho nên tất nhiên là anh ta sẽ đối xử tốt với Kiều Kiều rồi. Sau đó cô lại cảnh cáo Lâm Thi Ý, Kiều Kiều là cô em gái quan trọng nhất của tôi trên thế giới này, lần này tôi không so đo với cô, nhưng nếu còn có lần sau thì nhất định là tôi sẽ đẩy cô ra khỏi làng giải trí chỉ trong vài phút đồng hồ. Trong phòng bao, người của đoàn làm phim hỏi Kiều An Hảo, Tiểu Kiều cô chọn đi chút hay đe?
người thua sẽ phải uống 3 chén rượu trước, sau đó sẽ chọn chút hoặc đè. Chút, cô làm chuyện đó lần đầu tiên với ai? Đây là ra ngoài và hôn chàng trai đầu tiên mà cô gặp phải. Kiều An Hảo nghe vậy thì ngơ ngác. Cả hai lựa chọn đều không ổn. Đúng lúc này, Lục Cẩn Niên đóng sách lại nói, tôi vẫn chưa oẳn tù tì mà. Người trong đoàn làm phim kinh ngạc. Lục Cẩn Niên, anh cũng muốn chơi à? Lục Cẩn Niên ngồi xuống cạnh Kiều An Hảo nói, bắt đầu nào. Kiều An Hảo đỏ mặt nghĩ, nếu mình thắng thì mình sẽ biết một bí mật của anh ta. Kiều An Hảo bắt đầu nhớ lại thói quen chơi oẳn tù tì của Lục Cẩn Niên ngày xưa, lúc thường chơi với cô rồi bắt đầu chơi. Quả nhiên sau đó, Lục Cẩn Niên đã thua Kiều An Hảo. Người trong đoàn làm phim thấy thế liền hào hứng nói, Lục Cẩn Niên anh thua rồi, uống hết 3 ly đi nào. Kiều An Hảo thắng được Lục Cẩn Niên thì đỏ mặt nghĩ, không ngờ bao nhiêu năm rồi mà anh ấy vẫn có thói quen như thế. Người trong đoàn làm phim liền bàn tán, mọi người mau nghĩ xem nên hỏi anh ta vấn đề gì, sau đó nghĩ xem nếu anh ta không trả lời thì phải trừng phạt anh ta như thế nào. Thế rồi tất cả người trong đoàn làm phim đều đồng loạt hỏi, Lục Cẩn Niên anh đã thích ai chưa? Thích từ bao giờ? Rồi tất cả mọi người đều nhìn chăm chú vào Lục Cẩn Niên, muốn biết được câu trả lời của anh. Lục Cẩn Niên nhìn ly rượu trên tay rồi kể lại, vừa vào năm thứ 3 thì tôi bắt đầu chú ý tới cô ấy. Kiều An Hảo nghe vậy thì đau lòng nghĩ, năm thứ 3 mình cũng vậy, đến tận năm thứ 3 sắp tốt nghiệp thì mình mới gặp anh ấy. 13 năm anh ấy đã thích một cô gái khác suốt 13 năm, mình không ngờ anh ấy cũng giống như mình, đều rất cố chấp trong tình cảm. Tống Thi Ý nghe vậy thì liền trêu chọc Lục Cẩn Niên, cô gái đó thật hạnh phúc, cô ấy được đại minh tinh Lục Cẩn Niên của chúng ta nhớ mãi không quên. Mọi người trong đoàn liền tò mò hỏi, thế bây giờ anh còn thích cô ấy không? Lục Cẩn Niên uống một ngụm rượu đáp, thích. Mọi người lại hỏi thêm, thế anh và cô ấy có đến với nhau không? Lục Cẩn Niên đáp, không. Mọi người trong đoàn làm phim nghe vậy thì kinh ngạc, chẳng lẽ anh thầm mến cô ấy suốt 13 năm trời? Anh không nghĩ tới việc biểu lộ tình cảm với cô ấy à? Lục Cẩn Niên trả lời, nghĩ tới chỉ là không thành công. Người trong đoàn làm phim nghe thế liền cảm thán, trời ạ, cô gái nào ngốc đến mức từ chối tình cảm của một đại minh tinh như anh vậy, cô ta có bị mù không vậy? Nhất định là mù, anh là bạn trai lý tưởng của tất cả phụ nữ mà, ai chẳng muốn trở thành bạn gái của anh. Thế rồi mọi người trong đoàn làm phim lại tiếp tục hỏi anh, Lục Cẩn Niên cô gái mà anh thích là ai? Lục Cẩn Niên nhớ lại quy luật chơi oẳn tù tì của mình nghĩ, lá kéo búa. 5, 2, 0, đây là lời tỏ tình tốt đẹp nhất dành cho cô ấy, chỉ tiếc rằng cô ấy chưa bao giờ hiểu được điều đó. Thế là anh đứng dậy bảo với mọi người, để tôi hát tặng mọi người một bài. Sau đó Lục Cẩn Niên cầm mic lên bắt đầu hát bài hát nói ra nỗi lòng anh, nói thì dễ nhưng muốn quên một người chưa bao giờ là dễ dàng. Anh không hề trách em vì anh cũng không làm được điều đó, vì em, anh có thể chịu mọi oan ức, vì em anh có thể chịu mọi đắng cay. Lục Cẩn Niên tiếp tục hát. Lời bài hát đầy đau thương, tình cảm của anh tựa như đại dương sâu thẳm, không ai có thể vượt qua tình cảm mà anh dành cho em, nhưng em không hề để ý đến những điều đó. Anh nhớ em không phải bởi vì anh quá trống rỗng, dù thế nào thì tình cảm của anh dành cho em cũng không hề giả dối, thật đáng tiếc vì cuối cùng anh lại mất đi em, anh xin lỗi. Vì anh đã cố hết sức mình, kỳ thật sâu trong lòng anh rất muốn cầu xin em đừng rời xa anh. Mọi người trong đoàn làm phim nghe bài hát này thì bàn tán. Hình như bài hát này là bài hát trong bộ phim mà anh ta đã diễn cách đây 4 năm, một nữ diễn viên từng diễn với anh lên tiếng đáp. Đúng vậy, đó là bộ phim đầu tiên mà tôi diễn, có một đêm tôi dậy lúc nửa đêm nên ra ngoài đi dạo, thì thấy anh ta không ngủ mà ngồi một mình cả đêm. Không biết lúc ấy anh ta đang nghĩ gì, sau khi anh ta rời khỏi thì tôi thấy trên mặt đất có viết 4 chữ sinh nhật vui vẻ. Hôm đó tôi thấy mắt của anh ta rất đỏ, hình như anh ta đã khóc, có lẽ hôm đó là sinh nhật của cô gái mà anh ta thích. Mọi khi trông anh ta rất lạnh lùng, thật không ngờ anh ta lại thích một cô gái lâu như vậy. Trước kia Lục Cẩn Niên không hề hút thuốc, có lẽ là tỏ tình thất bại, cho nên mới bắt đầu hút thuốc. Một người khác nghe vậy thì cảm thán, cô gái đó là mối tình đầu của anh ta. Ôi tôi đã quên mất mối tình đầu của tôi là ai rồi. Một diễn viên khác liền trêu chọc, tôi chỉ nhớ được đêm đầu tiên của mình. Mọi người nghe xong liền cười vui vẻ. Một diễn viên đến hỏi Kiều An Hảo, Kiều An Hảo, mối tình đầu của cô như thế nào? Cô kể cho mọi người nghe đi. Kiều An Hảo ngây ra rồi bắt đầu kể lại, mối tình đầu của tôi không vui vẻ tốt đẹp như mọi người. Tôi thích cậu ta rất nhiều năm, vì cậu ta nên tôi đã cố gắng học tập để có thể học cùng một lớp với cậu ta. Sau đó lại vì cậu ta mà cố gắng học tập để thi vào đại học A. Lục Cẩn Niên nghe đến đây thì liền ra ngoài, anh đi qua khiến một người trong đoàn làm phim giật mình. Lục Cẩn Niên, mọi người nghe câu chuyện của Kiều An Hảo xong cảm thán, thật không ngờ Tiểu Kiều lại học giỏi như vậy. Lục Cẩn Niên đứng ở ngoài cửa phòng nhớ lại, năm đó để có thể học cùng với cô ấy, nên mình đã bỏ trống một tờ trong bài thi toán, cuối cùng lại tới Hàng Châu, một nơi hoàn toàn xa lạ. Còn cô ấy thì lại phấn đấu vì một người khác, phấn đấu vì Hứa Gia Mộc. Sau đó Lục Cẩn Niên liền trở về biệt thự. Cô Trần hỏi anh, Lục tiên sinh. Một lúc sau, Kiều An Hảo về biệt thự hỏi cô Trần, anh ấy về rồi à? Cô Trần liền đáp, vâng. Kiều An Hảo vội chạy lên phòng thầm nghĩ, hôm nay anh ấy uống hơi nhiều. Kiều An Hảo mở cửa phòng ra gọi, Lục Cẩn Niên. Lúc này Lục Cẩn Niên đang nằm trên giường, Kiều An Hảo liền bảo anh đi tắm đi, như thế sẽ dễ chịu hơn, để tôi đi bật nước cho anh.
Ngay khi cô định xoay người rời đi thì bị Lục Cẩn Niên kéo lại, anh đè cô dưới thân đau lòng hỏi: "Tại sao không phải là anh? Tại sao người em yêu không phải là anh?" Lục Cẩn Niên cúi người xuống hôn Kiều An Hảo. Kiều An Hảo né tránh anh, đau lòng nghĩ, những lời nói đó là dành cho cô gái mà anh thích phải không? Anh ấy đang coi mình là cô gái đó. Chính vì thế nên anh ấy mới đối xử với mình ôn nhu như vậy. Đúng thế, sau khi xong chuyện, Kiều An Hảo tự nghĩ, từ trước tới giờ chỉ có một lần sau khi chuyện đó, thì anh ấy ôm mình ngủ như thế này, bây giờ mình mới hiểu được rằng có lẽ đêm hôm đó anh ấy ôn nhu như vậy, cũng là bởi vì hôm đó anh ấy cũng chỉ tưởng là mình là cô gái đó mà thôi. Hôm sau, Lục Cẩn Niên tỉnh dậy, vết thương trên lưng anh bị nứt ra. Anh thầm kêu lên một tiếng, anh liền tỉnh dậy lảo đảo rời đi. Một lúc sau, chuông điện thoại của Kiều An Hảo kêu lên, cô bắt máy nói, alo. Triệu Manh đầu dây bên kia nói, Kiều Kiều, cậu quên là chiều nay có một cảnh quay của cậu à, mau tới đoàn làm phim đi. Kiều An Hảo đáp, được rồi. Bỗng cô chú ý đến vết máu bên cạnh tự hỏi, tại sao lại có nhiều máu thế này? Đây không phải là máu của mình, như thế có nghĩa là Lục Cẩn Niên. Cô vội chạy đến đoàn phim. Người của đoàn làm phim nói với quản lý của anh, Lục tiên sinh vẫn chưa tới, tôi đã tìm khắp nơi nhưng không thấy, gọi điện thoại cũng không được. Kiều An Hảo vội vã hỏi quản lý của Lục Cẩn Niên, Lục Cẩn Niên bị thương phải không? Quản lý giật mình. Kiều An Hảo tiếp tục nói, tôi biết anh ấy bị thương. Quản lý của Lục Cẩn Niên hỏi cô, có phải hôm qua anh ấy đã uống rất nhiều rượu không? Kiều An Hảo chợt nhận ra, bởi vì mình biết quy luật oản tù tì của anh ấy, nên làm cho anh ấy thua rất nhiều lần, vì thế anh ấy đã phải uống rất nhiều rượu. Quản lý của Lục Cẩn Niên nói với cô, anh ấy bị thương ở lưng, nếu uống rượu thì vết thương sẽ nặng thêm. Thật không hiểu nổi anh ta đang nghĩ gì, đã bị thương lại còn trốn đi đâu mất, chẳng biết giữ gìn thân thể của chính mình gì cả. Quản lý của Lục Cẩn Niên lấy máy điện thoại ra kêu ca, lần trước cũng thế, lúc ấy anh ta bị chật khớp chân nhưng không chịu nói cho bất kỳ ai, mãi đến 4 ngày sau anh ta đi loạng choạng nên tôi mới biết là anh ta bị chật khớp. Kiều An Hảo lập tức chạy đến biệt thự của Lục Cẩn Niên, nghĩ nhất định là anh ấy lại tới đây. Cô gõ cửa biệt thự, Lục Cẩn Niên mở cửa ra, thấy là Kiều An Hảo thì anh nhíu mày hỏi, ai cho phép cô đến đây? Hãy rời khỏi biệt thự của tôi, anh. Lục Cẩn Niên xoay người định đóng cửa thì Kiều An Hảo thò tay vào làm anh giật mình. Kiều An Hảo nhân cơ hội đi vào hỏi Lục Cẩn Niên, anh bị thương ở lưng phải không? Lục Cẩn Niên không trả lời mà đẩy Kiều An Hảo ra ngoài, đóng sầm cửa vào. Kiều An Hảo không từ bỏ, cô phồng má trèo qua cửa sổ, cô nhảy lên giường Lục Cẩn Niên, ngồi trên người anh làm Lục Cẩn Niên giật mình. Kiều An Hảo hô lên, đừng cử động. Kiều An Hảo vén áo của Lục Cẩn Niên lên, thấy vết thương thì hỏi anh, có phải anh vì cứu tôi cho nên mới bị thương? Kiều An Hảo vừa băng bó cho Lục Cẩn Niên vừa nghĩ, Lục Cẩn Niên có phải sâu trong đáy lòng mình thì anh vẫn có một chút quan tâm tới tôi không? Nếu không tại sao anh lại nhiều lần mạo hiểm cứu tôi như vậy? Ai ngờ Lục Cẩn Niên đáp, nếu cô xảy ra vấn đề gì thì tôi không biết phải giải thích thế nào với Gia Mộc. Kiều An Hảo cười khổ nghĩ, biết ngay là anh sẽ nói như vậy mà. Kiều An Hảo hỏi Lục Cẩn Niên, rất đau phải không? Lục Cẩn Niên nghe vậy thì ngơ ra nghĩ, rất đau phải không? Lục Cẩn Niên nhớ lại hồi nhỏ mình ở trong bệnh viện một mình chứng kiến những đứa trẻ khác khóc lóc. Ba của đứa trẻ nói, không sao, không có gì phải sợ, ngoan nào. Cậu bé òa khóc lên bảo, ba con không muốn tiêm. Còn một cô bé thì nắm tay mẹ gọi, mẹ ơi. Lục Cẩn Niên sốt trở về biệt thự gọi, ba. Cha Hứa tức giận mắng, ai cho mày tới đây, cút đi. Kiều An Hảo lo lắng cho Lục Cẩn Niên hỏi anh, nếu anh đã bị thương thì tại sao lúc ấy không nói ra, dù không muốn người khác biết thì cũng phải tự mình tới bệnh viện chứ. Sao hôm qua anh uống nhiều rượu như vậy, bị thương thế này thì đừng uống rượu nữa, anh là người lớn rồi, phải biết tự chăm sóc cho bản thân mình chứ. Lục Cẩn Niên được cô quan tâm như vậy thì mỉm cười. Sau một hồi tìm thuốc, Kiều An Hảo quay lại bảo Lục Cẩn Niên, anh uống vài viên thuốc hạ sốt sẽ dễ chịu hơn đấy. Thấy Lục Cẩn Niên không đáp, Kiều An Hảo thầm nghĩ, ngủ rồi à? Thế là cô liền đỏ mặt hôn trộm Lục Cẩn Niên. Hôm sau Lục Cẩn Niên tỉnh dậy mở cửa ra tự hỏi, cô ấy đã đi rồi à? Bỗng cửa mở ra, Kiều An Hảo mang đồ ăn sáng vào nói, anh dậy rồi à? Mau rửa tay rồi lại đây ăn cơm. Lục Cẩn Niên ngồi xuống bàn ăn rồi hỏi Kiều An Hảo, cô vào bằng cách nào? Kiều An Hảo ngại ngùng đáp, tôi trèo cửa sổ vào. Lục Cẩn Niên nghe vậy thì giật mình đen mặt, sau đó anh đưa một mảnh giấy viết mật mã 281.906 cho Kiều An Hảo. Kiều An Hảo cầm tờ giấy khó hiểu hỏi, đây là? Lục Cẩn Niên quay người đáp, mật mã để vào biệt thự. Kiều An Hảo lấy được tờ giấy thì vô cùng vui vẻ hạnh phúc, miệng tự giác mỉm cười. Sau đó, Kiều An Hảo bày ra thuốc mà cô mua trên bàn, dặn dò Lục Cẩn Niên, đây là thuốc hạ sốt, anh nhớ uống 4 viên đấy, muộn rồi tôi về đây. Nói rồi cô liền rời đi. Lục Cẩn Niên thấy Kiều An Hảo rời đi thì lập tức gọi điện cho quản lý khu biệt thự, tạm thời đóng cửa vào khu biệt thự này, đồng thời bảo bảo vệ tạm thời rời khỏi đó nửa giờ. Cảm ơn nhiều. Nói chuyện xong anh liền giả vờ ngồi xuống sofa đọc sách. Quả nhiên một lúc sau, Kiều An Hảo đẩy cửa vào hỏi anh, cửa ra vào khu biệt thự này đóng mất rồi, cũng không thấy bảo vệ đâu cả, anh có thể ra vào không? Lục Cẩn Niên giả vờ kinh ngạc nói, à, cô nhắc tôi mới nhớ ra, là tôi làm rơi trong quán bar hôm trước rồi. Kiều An Hảo hỏi anh, thế có cách nào không?
Lục Cẩn Niên lắc đầu nói, không có cách nào cả, hôm nay cô đành phải ở lại đây thôi. Kiều An Hảo nghe vậy giật mình. Hả? Hai người sau đó ngồi trên sofa xem bộ phim mà Lục Cẩn Niên đóng. Lục Cẩn Niên mỉm cười hỏi cô, hay lắm à? Kiều An Hảo hào hứng nói, bộ phim Khuynh Quốc Khuynh Thành này là bộ phim đầu tiên anh giành giải thưởng dành cho diễn viên chính xuất sắc nhất đấy, nó rất kinh điển, nhất là cảnh anh hôn với Tống Tương Tư, đẹp vô cùng. Lục Cẩn Niên nhíu mày, cảnh quay đó được quay bằng góc nhìn lệch, cho nên không có gì là đẹp cả. Kiều An Hảo nghe vậy thì kinh ngạc, ủa, tất cả các cảnh hôn của anh đều quay bằng góc nhìn lệch hết à? Lục Cẩn Niên gật đầu một tiếng. Kiều An Hảo tiếp tục hỏi, Đám Mây, Thiên Đường cũng thế à? Còn bộ phim Mê Luyến thì sao, có cảnh quay trên giường đấy? Lục Cẩn Niên trả lời, những cảnh trên giường đều dùng diễn viên đóng thế. Anh thầm nghĩ, hình như cô ấy rất quan tâm tới mấy bộ phim mà mình đã đóng. Kiều An Hảo nghe được câu trả lời của anh thì vui vẻ. Thì ra chỉ là diễn viên đóng thế, làm mình hồi đó buồn rầu ghen tị suốt một thời gian dài. Lục Cẩn Niên hỏi cô, hình như cô rất quan tâm tới mấy vai diễn của tôi. Kiều An Hảo cười đáp, bộ phim nào mà anh diễn cũng rất ăn khách, tất cả mọi người đều thích xem, kể cả tôi. Có lẽ anh không biết đâu, thật ra thì tôi cũng là fan của anh đấy. Lục Cẩn Niên tò mò, thế cô thích bộ phim nào nhất trong số các bộ phim mà tôi đã đóng? Kiều An Hảo trả lời, Trường Tương Tư. Trường Tương Tư, mặc dù anh chỉ là nhân vật phụ, nhưng anh xuất sắc hơn nhân vật chính rất nhiều. Anh thể hiện cảm xúc thích nữ nhân vật chính, nhưng lại không thể thể hiện ra ngoài, phải giấu kín. Những cảm xúc đó rất sâu sắc. Lục Cẩn Niên thầm nghĩ, đó là lần đầu tiên mình đạt giải nam nhân vật phụ xuất sắc nhất. Tối hôm đó, Lục Cẩn Niên nhớ lại đêm mình nhận giải nam diễn viên phụ xuất sắc nhất, định tỏ tình cho Kiều An Hảo, nhưng bị ném hoa đi thì nói, đó là bộ phim tôi thích nhất và cũng là bộ phim tôi ghét nhất. Kiều An Hảo khó hiểu hỏi, hả? Lục Cẩn Niên giải thích với Kiều An Hảo, bởi vì sau bộ phim đó thì tôi đã đạt được vinh hoa phú quý, nhưng lại mất đi người quan trọng nhất đối với tôi. Kiều An Hảo nghe vậy thì ngẩn ra rồi cúi mặt hỏi Lục Cẩn Niên, sau khi quay xong Trường Tương Tư thì anh đã tỏ tình với người mà anh thích, nhưng lại thất bại phải không? Lục Cẩn Niên nhớ lại mẩu giấy kia đáp, gần như thế. Kiều An Hảo liền hỏi Lục Cẩn Niên, sau đó anh có còn liên lạc với cô ấy không? Lục Cẩn Niên đáp, có một quãng thời gian không liên lạc, nhưng sau đó lại liên lạc lại. Kiều An Hảo cười khổ hỏi, trong tiểu thuyết và phim thì sau khi gặp lại sẽ có một cái kết đẹp, có phải anh và cô ấy đều muốn đến được với nhau không? Lục Cẩn Niên nghe vậy thì ngẩn ra rồi đứng dậy nói, cô ấy đã kết hôn. Lục Cẩn Niên đau khổ nghĩ, nếu Hứa Gia Mộc không bị tai nạn thì anh đâu có cơ hội và tư cách được ở cùng với em. Mặc dù cuộc hôn nhân này làm anh và em có thể ở cùng với nhau, nhưng rốt cuộc thì anh chỉ là người thay thế tạm thời cho Hứa Gia Mộc, chỉ tạm thời mà thôi. Kiều An Hảo tiếp tục hỏi Lục Cẩn Niên, thế dù cô ấy đã kết hôn nhưng anh có còn thích cô ấy không? Lục Cẩn Niên đáp, vẫn thích. Kiều An Hảo nghe vậy thì giật mình rồi vội nói với anh, nhưng mà cô ta đã kết hôn rồi, anh không thể như thế cả đời được. Lục Cẩn Niên trầm mặc một hồi rồi đáp, tôi biết, nhưng tôi không làm được. Tôi cũng muốn không yêu cô ấy nữa, nhưng tôi không thuyết phục được bản thân mình bỏ cuộc. Sau đó, chuông điện thoại của Lục Cẩn Niên reo lên. Lục Cẩn Niên đứng dậy nghe máy, là quản lý của Lục Cẩn Niên gọi đến. Anh ta nói, Lục tiên sinh, đã tra được vụ ghế đu dây, là Lâm Thi Ý, nhưng mà cô ta đã trả tiền cho tổ đạo cụ cho, nên chúng tôi không tìm được chứng cứ xác thực. Lục Cẩn Niên lạnh lùng nói, không có chứng cứ thì đối phó với cô ta bằng phương pháp không cần chứng cứ. An Hảo sợ rằng vì bản thân khiến cho cơ thể Lục Cẩn Niên càng khó bình phục. Cô nói, anh có thừa bộ chăn nào không? Tôi sẽ ngủ trên ghế salon. Anh bị thương ở sau lưng cho nên không thể ngủ linh tinh được. Anh không đáp mà đưa đến cốc sữa, uống sữa sẽ ngủ ngon hơn. Cô bất ngờ trước hành động này của anh. Hả? Anh ga lăng bảo cô lên giường ngủ đi. An Hảo đắn đo cho vết thương của anh, nhưng mà anh bị thương, không nói không rằng Lục Cẩn Niên nhẹ nhàng bế cô lên. Sau đó anh đặt cô lên chiếc giường êm ái, cô có chút hốt hoảng, gương mặt bỗng chốt đỏ bừng, con tim bỗng đập loạn nhịp. Cô đành quay người vào trong ký ức ùa về. Cô nhớ lại, đêm hôm nay giống như cái đêm 5 năm trước ở Hàng Châu, lúc ấy hai người ngủ trên hai chiếc giường nhưng đối lưng vào nhau. Cô cười thầm trong đầu nghĩ, giống hệt đêm hôm đó. Một vài ngày sau cả hai tiếp xúc gặp nhau vui vẻ, mãi đến ngày thứ tư thì vết thương của Lục Cẩn Niên mới khỏi hẳn. Trong 4 ngày này mình và anh ấy nói chuyện còn nhiều hơn so với 3 năm trước gộp lại. Trong khoảng thời gian đó gieo cho cô những niềm vui hạnh phúc, thế nhưng cô lại nghĩ sai. Lúc ấy mình đã tưởng rằng mình và anh ấy sẽ tiếp tục phát triển một cách tự nhiên như vậy. Trở lại hiện tại, cô vui vẻ bước xuống xe. Đúng lúc Kiều An Hạ vô tình cũng đang ở đây, đó là xe của Kiều Kiều mà. Lục Cẩn Niên cũng có xe, thế thì tại sao Kiều Kiều lại đưa anh ta tới công ty? An Hạ tò mò nhìn theo bóng lưng hai người họ đi vào công ty. Mình nhớ là Kiều Kiều không thân với Lục Cẩn Niên lắm mà, hai người họ thân mật như vậy từ bao giờ? Trong nhà ăn, anh phục vụ lớn tiếng thông báo, mọi người đừng đi, hôm nay giám đốc Lục mời mọi người ăn đêm. Bên trong chiếc khay đựng mấy con tôm hùm đất đỏ tươi, mọi người cùng nhau vây quanh quầy đồ ăn thích thú kêu lên, oa tôm hùm. Bên kia An Hảo cùng Kiều An Hạ luyên thuyên đôi ba câu. Kiều An Hạ nói, ôi chao Kiều Kiều thích nhé, đây là món tôm hùm mà em thích ăn nhất mà. Lục Cẩn Niên biết cách quan tâm, đưa cho An Hảo một đôi găng tay. Trong khi mọi người vui vẻ tập trung thưởng thức, Trình Dạng cất tiếng nói,
Cảm ơn anh Lục Cẩn Niên. Trình Dạng hạnh phúc ăn không quên để ý đến Kiều An Hạ bên cạnh, để anh bóc cho em nhé. Lục Cẩn Niên bình thản ngồi bóc vỏ tôm. An Hảo đang vui vẻ bỏ từng con tôm đã được bóc vào mồm. Kiều An Hạ ngây người nhìn hai người họ mà tự dặn lòng, có lẽ là mình suy nghĩ nhiều. Bỗng nhiên đồng nghiệp bước đến bên An Hảo nói trêu ghẹo, Kiều Kiều của chúng ta thích ăn tôm hùm nhất định là ăn không đủ, cho nên mới cứ nhìn người khác ăn như vậy. Lục Cẩn Niên nghe vậy nhạt nhẽo nói, nếu thích thì cô ăn phần của tôi đi. An Hảo nhìn vào khay thấy những con tôm đã được anh lột vỏ sẵn, không để cô đắn đo mà ăn, anh giả vờ nói, tôi không thích ăn món này, nếu cô không ăn thì vứt đi, vừa nãy tôi chỉ bóc cho vui thôi. Tống Tương Tư bên này cười gian tà, như vừa kiếm được trò mới lập tức lếch lại gần Lục Cẩn Niên trêu chọc. Bốc tôm hùm vui lắm à, thế thì anh bốc hộ tôi chỗ này cho vui. Anh nổi cáu nhưng biết tiết chế nhỏ giọng mắng, Tống Tương Tư cô chán sống rồi phải không? Tống Tương Tư cố tình trêu chọc, hi hi tôi chưa bao giờ chơi trò nào vui như thế cả. Trong khi đó Kiều An Hạ nhìn bằng ánh mắt hỗn tạp. Trong đầu An Hạ bắt đầu suy nghĩ, anh ta có ý bóc cho An Hảo ngay từ đầu rồi, bỗng trong tiềm thức nhớ đến lời người kia nói, cô có chắc là thế không? Biết đâu Lục Cẩn Niên lại thích Kiều An Hảo. Kiều An Hạ giật mình tự đặt câu hỏi, chẳng lẽ anh ta thật sự thích Kiều Kiều? Cả ba bên kia đang cười nói vui vẻ, bên này An Hạ đang đấu tranh tâm lý nghĩ, không có khả năng Kiều Kiều đã kết hôn với Gia Mộc. Kiều Kiều chắc chắn sẽ không phản bội Gia Mộc, Kiều Kiều sẽ không làm chuyện như thế, tại sao mình lại nghi ngờ Kiều Kiều cơ chứ? Kiều Kiều là người thân nhất của mình cơ mà. Đột nhiên Trình Dạng nhận được cuộc gọi, cái gì tai nạn xe? Vẻ mặt Trình Dạng vô cùng lo lắng hỏi, em đi cùng với Kiều An Hảo, em có bị thương ở đâu không? Có nặng không? Được, anh sẽ tới ngay. Lục Cẩn Niên vô tình nghe thấy cuộc nói chuyện, ánh mắt không khỏi bàng hoàng. Anh bèn tiến đến giữ Trình Dạng hỏi, tai nạn xe? Trình Dạng không che giấu thành thật nói, đúng vậy, nhưng chắc là không nghiêm trọng lắm. Sắc mặt Lục Cẩn Niên tối sầm lại, trong đầu gào thét, không nghiêm trọng là thế nào? Anh giữ bình tĩnh quay người rời đi không quên hỏi, tai nạn ở đâu, tôi có việc cần về thành phố một lúc, cho nên anh cho tôi đi nhờ nhé. Tại diễn biến khác, nơi hiện trường hai xe va vào nhau, Kiều An Hạ thốt lên, ôi đâm vào đuôi xe rồi. An Hảo trách nhẹ, chị lái xe ẩu quá, chị đang suy nghĩ chuyện gì à? Kiều An Hạ im lặng, trong đầu lại đang đổ lỗi, thì chuyện của em và Lục Cẩn Niên chứ còn gì nữa. Lúc này có người đến, An Hạ biết là Trình Dạng, nhưng không ngờ kèm theo có cả Lục Cẩn Niên. An Hạ bất ngờ kèm theo chút ngỡ ngàng hỏi, tại sao Lục Cẩn Niên lại ở đây? Trình Dạng giải thích, trợ lý của anh ấy đã lái xe đi, mà anh ấy lại đang cần về thành phố, cho nên anh tiện đường cho anh ấy đi. Trình Dạng quay sang hỏi Cẩn Niên, anh có vội không? Hay là anh đi xe của tôi, sau khi xử lý xong chuyện ở đây thì tôi sẽ đưa cả hai về đoàn làm phim. Lục Cẩn Niên im lặng quan sát tình hình, thấy mọi người không ai bị làm sao, chẳng biết anh suy nghĩ gì, quay qua vội giơ bắt xe, không cần, tôi sẽ đi taxi. Mọi người thoáng chốc đơ ra trước lời nói và hành động nhanh như chớp của Cẩn Niên. Riêng An Hạ có nhiều suy tư hơn, cô nhìn theo chiếc xe rời đi mà trong lòng nghĩ, Lục Cẩn Niên có thật là anh có chuyện cần về thành phố cho nên mới đi nhờ xe hay không? Trong rạp kịch, Triệu Manh thông báo, Kiều Kiều cậu phải nhảy múa trong cảnh quay ngày hôm nay đấy. An Hảo đáp, may mà mình vẫn chưa quên những gì được gia sư múa dạy cho hồi trước. Bên kia đạo diễn đang hướng dẫn cho Lục Cẩn Niên, lát nữa khi đang xem cô ấy múa thì anh tỏ ra có chút bồn chồn, sau đó cậu sẽ nhận được tin nhắn từ nữ nhân vật chính mà cậu yêu mến. Sau khi cô ấy múa xong thì cậu sẽ xoay người rời đi, tất cả được sắp xếp. Đạo diễn vào vị trí hô lớn, tốt lắm, bắt đầu. Anh đang u sầu nhìn điện thoại, bỗng ánh mắt vô tình nhìn lên đầy sự ngạc nhiên. Trên sân khấu An Hảo múa một cách điêu luyện, anh ngắm đến ngẩn ngơ. Việc này bị Tống Tương Tư thu vào tầm mắt. Lục Cẩn Niên như thể bị nhấn nút đứng đơ ra tại chỗ. Tống Tương Tư quay sang thấy mọi người bên kia đang vô cùng chấm hỏi, nhanh trí a. Tống Tương Tư cốc nước xuống bị đổ nước ra ngoài. Cạch. Tống Tương Tư lấy đó làm cái cớ ngại ngùng nói, xin lỗi, lúc nãy tôi thất thần một chút, làm phiền mọi người quay lại vậy. Nhân lúc Tống Tương Tư cảnh cáo anh, Lục Cẩn Niên, mặc dù An Hảo múa rất đẹp, nhưng cậu hãy nhớ kỹ rằng bây giờ cậu đang đóng phim, chẳng lẽ cậu muốn cho cả đoàn làm phim biết tình cảm của cậu dành cho cô ấy? Anh không trả lời, quay lưng rời đi. Trong lòng cứ nghĩ, mấy năm nay mình những tưởng rằng mình đã che giấu vô cùng kín đáo, anh buồn rầu tự nói với bản thân, nhưng bây giờ mình mới nhận ra rằng mình đã quá đánh giá cao tính tự chủ của mình. Bên dưới anh nhìn An Hảo đang vui vẻ lòng đầy tâm sự, hoặc là phải nói là từ trước tới giờ mình chưa bao giờ nét mặt hiện lên nỗi chua xót. Thật sự anh đã cố điều chỉnh cảm xúc của chính mình, kiềm chế được bản thân trước mặt cô ấy. An Hạ bên này khó chịu khi thấy thái độ kia của anh. Lục Cẩn Niên anh, An Hảo gọi cô có chuyện, chị lấy hộ em chiếc khăn tay trong ví với. An Hạ đến kéo khóa túi, đồ vật bên trong lộ ra, bỗng cô để ý đến một lọ gì đó không có nhãn. Đây là thứ kia gợi lại phần ký ức, mình nhớ kỹ đây là thuốc của Lục Cẩn Niên. Lúc ấy anh ta nói là anh ta nhận được từ một thầy thuốc trung y già, cả Bắc Kinh chỉ có một mình anh ta có. Dù mình năn nỉ thế nào thì anh ta cũng không chịu bôi cho mình một chút. Bất thình lình cô quay sang chất vấn người đàn ông gần đó, anh là trợ lý của Lục Cẩn Niên phải không? Tại sao lúc chiều anh lại đi xe của anh ấy? Trợ lý khó hiểu đáp, hả, tôi có đi đâu đâu, tôi ở đoàn làm phim cả ngày hôm nay mà. Buổi quay tạm thời kết thúc,
Bên ngoài Lục Cẩn Niên đang hút thuốc thì An Hảo bước đến. Anh hóa trang xong rồi à? Không do dự anh liền dập tàn thuốc. Diễn viên nam thường hóa trang nhanh hơn. An Hảo cười cười nói những lời có cánh, nhưng mà anh đẹp trai thế này thì dù không hóa trang cũng vượt xa so với người khác. An Hảo nghĩ, hình như dạo này giữa mình và Lục Cẩn Niên không còn lạnh lùng, miễn cưỡng như trước mỗi khi gặp mặt thì chúng mình vẫn có thể nói chuyện với nhau đôi ba câu, cứ tiếp tục thế này thì tuyệt quá. Anh do dự hỏi, cô có sao không? An Hảo không hiểu anh nói chuyện gì. Hả? Anh giải thích vụ tai nạn xe lúc chiều. Cô nhớ ra xua tay nói, à không sao, chỉ là húc vào đuôi xe mà thôi. Cô quan tâm hỏi còn anh ngơ ra một chút. Hả? Cô đề cập đến vụ vết thương. Vết thương sau lưng anh đã khỏi chưa? Anh cảm động nhưng chẳng thể thốt nên lời. Anh đành nuốt lại vào trong đáp, khỏi rồi. Vì cảm kích cô đỏ mặt nói, cảm ơn anh đáp không có gì. Cả hai nói chuyện cũng được một lúc sau khuôn viên, anh nhắc nhở, chuẩn bị quay phim rồi chúng ta đi thôi. Sau đó hai đôi chân sánh bước cùng về một hướng, một con đường lát đá uốn lượn, lại giúp cho bọn họ gợi ra một chút tình cảm ấm áp, bầu trời ngã ánh chiều tà. Cùng cơn gió đêm dịu dàng, ánh đèn lóng lánh tất cả đều rất yên tĩnh. An Hạ chứng kiến hai người họ cùng đi với nhau. Cô cau mày khó chịu, Lục Cẩn Niên, hình ảnh anh cùng em gái mình, không ngờ người làm anh vấn vương nhiều năm như vậy. Không ngờ tình yêu mà anh chưa bao giờ nghĩ tới việc từ bỏ. An Hạ mím chặt đôi môi lòng tràn sự thất vọng, lại thật sự là Kiều An Hảo. Cô siết chặt nắm bàn tay bày tỏ không cam tâm, lại chính là Kiều An Hảo. Chuyển cảnh đến công ty, tiếng gào thét đầy giận dữ như sét toạc cả căn phòng. Tại sao? Tình hình bất lợi khiến Lâm Thi Ý điên đảo, các hợp đồng gần đây đều bị hủy bỏ. Các phóng viên chuyên săn tìm scandal cũng không thấy đâu cả. Cô ta ngẫm nghĩ tự đánh giá sự nghiệp của bản thân, mình gia nhập làng giải trí bao nhiêu năm nay, cũng có thể coi là có chút danh tiếng, nhưng đây là lần đầu tiên gặp phải tình huống không rõ nguyên như thế này. Ánh mắt cô ta hằng lên cơn căm thù ghét bỏ Kiều An Hảo. Cô ta lấy điện thoại gọi điện cho ai đó, giám đốc Tôn tôi muốn tặng cho anh một món quà lớn, chính là cô gái mà anh luôn mơ tưởng, Kiều An Hảo. Cô ta ấy vậy lên mưu hành kế bẩn nhằm chơi xấu An Hảo. Tại suối nước nóng, các cô gái đang thư giãn ngâm mình trong làn nước ấm, An Hảo phải thốt lên, oa thật thoải mái. Nhóm nhỏ tụ tập phía xa kia, bỗng một cô gái thích thú nói, tương tư ngực của chị đẹp quá. Nữ phục vụ mang khay thức uống tiến vào, một cô gái đang ngâm trong nước nói, còn được mời rượu nữa. Lâm Thi Ý ngồi trên bờ lấy lý do nói, hôm nay đến kỳ kinh nguyệt của tôi, cho nên tôi không thể ngâm nước quá lâu, mọi người cứ chơi tiếp đi. Bên này An Hảo vô tư vui vẻ nói chuyện và uống một ly rượu, bỗng cơ thể có biến chuyển, cô khó chịu đi lên. Nóng quá. Nữ đồng nghiệp lo lắng nói chắc là cậu ngâm mình lâu quá. An Hảo đáp mình đi vệ sinh một chút. Vào nhà vệ sinh An Hảo rửa mặt cho tỉnh táo, nhưng điều đó vô dụng, mặt cô vẫn đỏ. Nhìn trong gương cô tự hỏi, tại sao mặt của mình lại đỏ thế này? Đôi chân siêu quẹo đi không vững, từ đâu bóng dáng xuất hiện đỡ lấy. Lâm Thi Ý nỡ nụ cười khi bước đầu kế hoạch coi như thành công mỹ mãn. Triệu Manh hốt hoảng chạy vào thông báo, chị Tương Tư không thấy An Hảo đâu cả. Giọng Triệu Manh run rẩy nói, cậu ấy nói đi vệ sinh nhưng mãi không thấy trở lại. Quần áo của cậu ấy vẫn ở trong tủ chứa đồ. Tương Tư quay qua nói, đến phòng giám sát xem sao. Thông qua camera ghi lại hình ảnh An Hảo bị một người phụ nữ mang đi. Triệu Manh không khỏi bất ngờ, đó là Lâm Thi Ý. Cô lập tức nhấc điện thoại, phải báo cảnh sát mới được. Tương Tư bên cạnh vội ngăn cản, cô lấy lý do gì để báo cảnh sát? Lâm Thi Ý chỉ dìu An Hảo chứ không phải bắt cóc. Tương Tư bình tĩnh phân tích, cảnh sát dựa vào gì để xác nhận rằng An Hảo đang gặp nguy hiểm? E rằng đến khi bọn họ tới thì chuyện đã quá muộn rồi. Triệu Manh nóng lòng hỏi, thế thì làm thế nào bây giờ? Không nghĩ nhiều, Tương Tư bảo, gọi cho Lục Cẩn Niên. Bên này An Hạ đột ngột mở cửa bước vào gọi lớn Lục Cẩn Niên. An Hạ đanh thép vạch trần sự thật,